Ok, on va passer sur l'épaule. Bây giờ mình sẽ nói qua về bệnh lý của vai. Ceci n'est pas un félin. Ceci n'est pas un félin. Ce n'est pas un lion. Cái hình này không phải là con sư tử. Ok? C'est un sacrum, absolument. Đúng rồi, các bạn nói đúng rồi, đây là cái xương cùn. Donc, on va aborder maintenant la pathologie. On va revenir sur des petites fondamentaux techniques pour l'épaule. Bây giờ đầu tiên mình nói về cái phần kỹ thuật của cái cộng hưởng từ khớp vai. L'antenne est évidemment dédiée, hein, c'est une antenne spécifique. Le patient doit être confortablement installé et en général, on met l'épaule en rotation indifférente. Cái khớp vai thì các bạn phải dùng một cái coi chuyên dùng cho cái khớp vai, và bệnh nhân khi mà nằm ở trong máy thì phải nằm ở một cái tư thế thoải mái, và cái xoay thì nó không có quan trọng. Avec ici la paume de la main qui est collée contre la cuisse du patient. Và các bạn để ý là cái bàn tay của bệnh nhân thì nghĩa là áp sát vào trong cái đùi. Alors les séquences sont classiquement utilisées en épaule. On fait des séquences turbospinéco-pondérées T2 avec saturation du signal de la graisse dans les 3 plans de l'espace. Et en général, ce qui est idéal, c'est d'avoir un temps d'écho qui est supérieur ou égal à 70 millisecondes pour éviter justement des problèmes d'artefacts d'angle magique. Các bạn lưu ý thì cái xung quanh căn bản đầu tiên chúng ta cần phải là turbospinéco T2 có xóa mở trong 3 mặt phẳng, và lưu ý là mình dùng cái TI trên 70 giây để mình tránh cái artefact mà cho cái góc ảo. Une séquence T1 qui est soit transversale, soit sagittale, soit les deux. Cette séquence T1 elle est très importante pour explorer le muscle. Tiếp theo đó thì mình sẽ làm một cái hình T1 hoặc là ở mặt phẳng axial, hoặc là ở mặt phẳng sagittal, hoặc là cả hai. Thì mục đích là của cái hình T1 này là để đánh giá về cơ. Et enfin, on injectera du gadolinium si on est sur une pathologie inflammatoire ou tumorale. Ça, c'est quelque chose qui vaut pour toutes les articulations, évidemment. Thì nếu như mà đây là trong cái trường hợp mà không phải là u hoặc không phải là viêm thì mình không có tiêm gado. L'arthro-IRM, on l'a tout à l'heure évoqué, ça c'est une indication assez courante pour l'épaule. On injecte un produit de contraste à l'intérieur de l'épaule sous radiographie, et ensuite on réalise toujours une séquence pondérée T2, moi que je réalise dans le plan coronal. Et ce que je fais, moi, c'est du Dixon T1 dans les 3 plans. Si vous n'avez pas les techniques Dixon, il faut faire des séquences T1 avec saturation du signal de la graisse, mais toujours conserver une séquence dans ces conditions-là, T1, sans saturation de graisse, pour analyser le muscle. Thì như nãy tôi có nói với các bạn là mình có cái dịch cộng hưởng từ mà tiêm thuốc nội khớp, thì đối với vùng vai là mình có chỉ định thì mình sẽ tiêm cái thuốc tương phản. Mình nhìn cái thuốc tương phản đó dưới cái soi X-quang, rồi sau đó thì cái thuốc ở trong cái khớp rồi thì sau đó mình chụp cái cộng hưởng từ. Thì sau khi mà có cái thuốc ở trong khớp rồi thì tôi sẽ dùng cái hình là T2 phát sát ở cái mặt phẳng coronal oblique. Đó, rồi sau đó thì tôi thêm cái hình là hình Dixon T1 ở 3 mặt phẳng. Còn trong trường hợp mà các bạn không có cái hình Dixon thì các bạn sẽ phải làm một cái hình T1 có phát sát. Alors, le problème de l'imagerie d'épaule, c'est que c'est souvent un examen qui est relativement long, et quand on a des problèmes d'épaule, la position est inconfortable. Donc ne pas hésiter, si le patient bouge, à utiliser des séquences qui permettent de diminuer les artefacts de mouvement. Thì khi mà chụp cái hình cái khớp vai thường là cái việc chụp cộng hưởng từ chúng ta cái thời gian nó kéo dài, đặc biệt là rất là khó chịu nếu mà bệnh nhân bị đau. Cho nên là nếu mà bệnh nhân đặt ở cái tư thế mà không có được thoải mái thì bệnh nhân sẽ cử động. Và trong cái trường hợp mà bệnh nhân có cái cử động vậy thì các bạn đừng có ngần ngại, các bạn sẽ phải dùng những cái kỹ thuật để xóa cái do cử động. Alors ces séquences, elles s'appellent chez Siemens, c'est les séquences Bled, chez General Electric, c'est les séquences Propeller, et chez Philips, c'est des séquences qui s'appellent Multivan.
Thì cái xung mà để xóa bỏ những cái artifact mà do cử động, đối với Siemens thì nó tên là Flex, đối với G thì tên là Propeller, còn đối với Philips thì nó tên là Beautify. Alors les plans de coupe, il faut adapter à chaque fois que vous utiliserez, enfin vous analyserez une articulation, il faut toujours évidemment adapter le plan de coupe à la région anatomique que vous explorez. Donc il y a systématiquement une séquence qui est coronale oblique dans l'axe du tendon supraépineux, une séquence qui est sagittale oblique perpendiculaire à celle-ci, et enfin une séquence transversale qui part bien du haut de l'articulation acromioclaviculaire et qui va bien en dessous de l'articulation gléno-humérale. Thì khi mà các bạn làm cộng từ xương khớp á, thì tùy mỗi vùng mình sẽ đặt những cái mặt phẳng thích hợp. Thì đối với cái khớp vai thì các bạn sẽ để ý cái hình coronal oblique của mình này á, thì nó sẽ đi song song với cái xương vai đó, với cái cơ trên gai. Cái hình mà axial thì xin lỗi, cái hình mà sagittal oblique thì nó sẽ vuông góc với cái hình sagittal này. Còn đối với cái hình axial thì các bạn sẽ lưu ý cái bờ trên của nó phải quá cái khớp cùng vai, và phía dưới thì phải dưới cái ổ chảo. Alors les images normales, habituellement un tendon est une structure qui est relativement riche en collagène. Donc normalement c'est en hyposignal sur toutes les séquences, T1, densité protonique T2. C'est une structure qui a une épaisseur régulière et des contours qui sont relativement nets. Alors il faut quand même savoir qu'avec l'âge, avec la sénescence, le tendon ou le ligament, c'est exactement pareil, va avoir tendance à dégénérer et apparaître en signal un peu plus hétérogène. Đây là cái hình nói về cái hình bình thường về mặt tín hiệu, thì một cái gân thì nó sẽ có nhiều cái collagen, thì nó sẽ là giảm tín hiệu đồng nhất trên tất cả các xung T1, T2, xung PD. Thứ hai nữa là đặc điểm của cái gân đó là cái bề dày của cái gân nó phải đều đặn. Và thứ ba nữa đó là cái bờ của cái gân thì tương đối là nó rõ, khá rõ. Còn theo thời gian thì cái người mà càng lớn tuổi thì cái gân, cái dây chằng ở bên trong của nó, cái tín hiệu nó có thể là nó hơi tăng tín hiệu hơn, và nó không có đồng nhất. Une autre structure anatomique qui est importante pour nous au niveau de l'épaule, c'est ce qu'on appelle la brogue, qui va permettre d'augmenter la surface de contact entre la tête de l'humérus et puis la cavité glénoïdienne. Ce labrum, habituellement, il est en contact étroit avec la cavité glénoïdienne et il est en hyposignal. Đối với cái vai á, thì mình còn có một cái cấu trúc mà quan trọng các bạn cũng phải lưu ý, đó là cái sụn viền, thì nó sẽ tiếp xúc sát với cái phần mà cái đầu của xương cánh tay, cũng như là nó ở quanh cái ổ chảo. Comme dans toutes les articulations, on peut avoir une petite lame de liquide intra-articulaire physiologique, mais toujours en faible quantité et jamais sans distension articulaire. Cũng giống như ở bất kỳ một cái khớp nào, thì trong cái khớp đó, luôn luôn mình có một cái lớp dịch mỏng sinh lý, nhưng mà lưu ý rằng là cái lượng dịch này nó phải ít và nó không có làm giãn rộng cái khớp. Et enfin, il faut toujours s'assurer que l'os et le muscle sont des structures qui ont un signal qui est parfaitement homogène. Và các bạn cũng lưu ý tiếp nữa là trong cái trường hợp bình thường thì xương và cơ thì nó cũng có cái tín hiệu thôi là phải đồng nhất. Alors voilà par exemple, on ne va pas refaire sur ce cours d'anatomie. L'anatomie, vous la connaissez, et si vous ne la connaissez pas parfaitement, il y a des manuels d'anatomie. Ça c'est vraiment très important, j'insiste là-dessus. Voici ici un tendon supraépineux normal avec un muscle ici qui est en signal intermédiaire, celui des muscles, et puis le tendon qui apparaît globalement en hyposignal et qui coiffe ici la tête de l'humérus. Ở đây thì tôi không có gọi như là trình bày hết những cái phần về giải phẫu, các cái cấu trúc giải phẫu, mình không có nhiều thời gian. Và nếu mà các bạn về các cái cấu trúc giải phẫu trên các cái lát cắt thì nó cũng rất là quan trọng. Nếu các bạn không có quen, không thuộc thì mình sẽ để một cái atlas kế đó để mình tham khảo. Ở trong trường hợp này thì tôi chỉ nói về cái phần tín hiệu. Ví dụ như ở đây là mình có cái cơ trên gai, thì trong cái khúc mà nó còn là cơ thì các bạn thấy là tín hiệu đó là tín hiệu trung gian, giống như các cái cơ khác ở đây.
Còn đây là cái gân cơ trên gai thì các bạn để ý là nó như nãy mình nói, nó là giảm tín hiệu là đồng nhất và nó ôm quanh cái đầu trên. Đây là cái đầu trên của xương cánh tay, thì cái này là cái gân của cơ trên gai, nó ôm quanh cái đầu xương cánh tay. Voilà le labrum, hein, c'est cette petite cale ici, donc très riche en collagène, qui va donc prolonger en arrière et en avant la cavité glénoïdienne et qui apparaît ici sur cette séquence en arthro-IRM en hyposignal, parfaitement attachée à l'os, et ici sur cette séquence pondérée T2 en hyposignal aussi. Một cái cấu trúc mà hồi nãy có nhắc các bạn đó, là cái sụn viền ha, là cái sụn viền thì nó liên tục với cái phần xương của cái ổ chảo thì ở phía trước, ở phía sau đó, đây là trên cái hình T1 mà cái này mình có tiêm thuốc tương phản ở trong khớp đó, còn đây là một cái hình T2 thì trên cái hình T2 cái sụn viền này mình thấy nó cũng giảm tín hiệu. L'IRM n'est pas forcément une très bonne technique pour explorer le cartilage. Et en France, en tout cas, nous utilisons beaucoup plus l'arthroscanner que l'arthro-IRM pour le cartilage, à l'exception du genou, où le cartilage est suffisamment épais pour que l'IRM puisse être satisfaisante. Thì cái cộng hưởng từ thì mình đánh giá cái phần sụn cũng khá tốt, đặc biệt là ở cái vùng gối, vùng đầu gối. Còn ở các cái vùng khác đó, thì người ta sẽ dùng cái CT có tiêm thuốc tương phản. Alors il y a des pièges et puis il y a aussi des variantes anatomiques, et donc en particulier les pièges, ce sont les jonctions myotendineuses qui peuvent être extrêmement variables en fonction des muscles de l'épaule, et puis bien évidemment faire très attention toujours à l'angle magique. Bây giờ nói về những cái bẫy và những cái mình gọi là những cái bình thường, thì đầu tiên hết đó là ở vùng vai đó thì mình cần phải chú ý ở chỗ cái nơi nối chuyển từ cái gân, từ cái cơ qua cái gân, tức là cái đoạn chuyển tiếp từ cơ qua gân. Alors voilà, par exemple, une jonction myotendineuse, vous voyez ici sur un muscle supraépineux, vous avez ici une âme tendineuse, et puis ici, très très loin, les fibres musculaires qui continuent quasiment jusqu'à la tâche au niveau du tendon sur l'os. Et on a ici d'autres exemples où on a ce supraépineux avec les fibres musculaires, un tendon un petit peu hétérogène, et de la même chose ici en arrière sur le tendon infraépineux, ou en avant ici sur le tendon du subscapulaire. Thì ví dụ như chỗ này ha, là mình thấy cái cơ trên gai đó, thì cái cơ trên gai ở đây cái phần này là phần cơ, nhưng mà nó bắt đầu nó có những cái phần là những cái bó của cái gân đó, thì cho nên cái chỗ này nó không có đồng nhất, phần cái này là còn là cơ, còn ở đây mình sẽ có cái nhánh của cái gân. Tương tự như vậy thì ví dụ như ở trong đây của cái cơ trên gai cũng vậy, nó cũng có một cái phần cơ ở bên trong, còn cái phần này là cơ dưới gai, còn chỗ này là cơ dưới vai. L'angle magique, vous voyez ici une séquence donc pondérée T1, où ici le tendon apparaît en signal intermédiaire, là il est bien en hyposignal, là il est en hypersignal. On a ici une séquence en densité protonique, où là c'est pareil, le tendon apparaît en hypersignal relatif, et si vous récupérez ici une séquence pondérée T2, et bien de nouveau, votre tendon apparaît en hyposignal. Donc là on est vraiment face à un artefact, d'où l'importance de vraiment privilégier les séquences avec une forte pondération T2 pour éviter ce genre d'erreur. Thì cái góc mà mình gọi là cái góc ảo này á, thì trong cái trường hợp này, ví dụ như trong cái vùng vai, cái cơ trên gai, nếu mình làm cái hình T1 thì mình thấy là cái phần gân á là nó giảm tín hiệu, nhưng mà tự nhiên ở đây nó có một cái khúc nó tăng tín hiệu nhẹ nhẹ. Trên hình T2 cái khúc này nó vẫn tăng tín hiệu nhẹ nhẹ, thì mình không có chắc đó, thì bắt buộc mình phải làm một cái hình T2 thật sự. Thì trên cái hình T2 thật sự thì nguyên một cái gân này nó đen đó, thì như vậy thì cái này là artefact đó. Thì mình nhắc lại là trên cái hình T2 thì mình không bị cái artefact do cái góc ảo này. Alors, les principales indications de l'IRM de l'épaule, évidemment, c'est la douleur de l'épaule. Et une des principales causes de douleur de l'épaule, c'est la pathologie tendineuse. Cái chỉ định để chụp cộng hưởng từ khớp vai thì chủ yếu là do đau ở vùng vai
thì một cái nguyên nhân mà gây đau cái vùng vai mình thường gặp nhất đó là bệnh lý của các cái gân. Alors les lésions de ce qu'on appelle la coiffe des rotateurs, elles sont multifactorielles, elles sont liées à l'environnement, au traumatisme, au tendon lui-même, aux activités des patients, que ce soit des activités professionnelles ou sportives, et puis en particulier à l'environnement anatomique, avec en particulier la voûte acromio-coracoïdienne. Thì cái bệnh lý mà của chất xoay thì nó có thể do nhiều cái nguyên nhân khác nhau, có thể là do cái hiện tượng thoái hóa, cũng có thể là do chấn thương. Nghĩa là có những cái trường hợp á, là bệnh lý này là tại cái gân này, bản thân cái gân nó bị bệnh. Cũng có trường hợp á, là do mình sử dụng cái khớp vai nhiều quá, có thể là do làm một cái nghề gì đó mà phải xài cái khớp vai nhiều, hoặc là do chơi thể thao. Và cũng có một cái nguyên nhân khác á, là do cái cấu trúc giải phẫu ở cái vùng này, ví dụ mình gọi là do cái cấu trúc của cái vùng mỏm quạ, mỏm cùng vai. Alors, les différents types de lésions, il y a ce qu'on appelle donc les lésions dégénératives avec ce qu'on appelle les tendinoses, l'altération de la structure elle-même du tendon. Il y a des ruptures qui sont dites partielles, fibrillaires puis fasciculaires. Ce sont d'abord les fibrilles tendineuses qui seront, puis ensuite les faisceaux tendineux, qui sont des lésions non transfixiantes. Il y a ce qu'on appelle des clivages ou des dissections lamellaires, des ruptures transfixiantes qui vont faire toute l'épaisseur du tendon. Et enfin, la plupart du temps, toutes ces lésions-là sont associées au niveau des différents tendons de la coiffe. Thì nó đề nghị thương tổn của gân á, mà cái thương tổn do thoái hóa thì cái chữ của nó là tendinose, thì nó có thể ở nhiều cái mức độ khác nhau. Nó có thể đứt một số sợi thôi, hoặc là nó đứt một cái bó sợi, tức là nó chưa có đứt hoàn toàn, hoặc là nó có những cái khe tách ở trong cái gân, hoặc là có thể là nó bị đứt hoàn toàn, và những cái thương tổn này nó có thể phối hợp với nhau. Cliniquement, les ruptures de coiffe sont rares quand même avant 40 ans. Il faut vraiment que le patient ait utilisé ces tendons de manière suffisamment longue pour pouvoir les utiliser. Ces lésions-là, cela étant, ne sont pas forcément toujours symptomatiques. Il y a des gens qui ont des tendons qui sont rompus et qui n'ont pas forcément de douleur. Cái bệnh lý mà của chất xoay á, thì ít khi gặp mà ở cái người mà trên 40 tuổi, có nghĩa là mình phải xài cái khớp vai của mình một khoảng thời gian cũng khá dài, thì cái khớp vai nó mới bị thoái hóa, nó mới bị những cái tổn thương gân, và không phải là có tổn thương ở các cái gân chất xoay đó tất cả đều có triệu chứng. Có nhiều người là cái gân nó đứt hoàn toàn luôn nhưng mà không có đau, không có biểu hiện gì hết. Les lésions antérieures de la coiffe qui intéressent en particulier l'intervalle des rotateurs et très souvent le tendon du chef-long du biceps sont beaucoup plus symptomatiques que les lésions plus postérieures. Những cái thương tổn ở phía trước, tức là những cái thương tổn mà ở cái chỗ mình gọi là khoảng trống chất xoay, hoặc là những cái trường hợp mà mất vững của cái đầu dài của cái cơ nhị đầu á, thì sẽ có triệu chứng, sẽ biểu hiện đau nhiều hơn là những cái thương tổn ở mặt sau của cái vai. Les bursitis acromiales sont elles aussi très fréquemment symptomatiques. Những cái trường hợp mà gọi là viêm bao mặt dịch dưới mỏm quạ cũng rất là dễ gây ra triệu chứng. Et enfin, l'omarthrose, même si l'arthrose de l'épaule est plus rare, par exemple, que l'arthrose du genou ou l'arthrose de la hanche, l'omarthrose est une pathologie qui progressivement va compliquer les ruptures de coiffe, notamment anciennes, et qui va progressivement limiter la mobilité de l'épaule. Trường hợp mà mình bị thoái hóa khớp vai thì thoái hóa khớp vai thì dĩ nhiên là ít gặp hơn là thoái hóa khớp gối. Thì những cái trường hợp thoái hóa khớp vai á, nó cũng có thể làm hư các cái gân và thường là cái triệu chứng của nó lâu ngày thì lúc đó nó cũng có thể có triệu chứng. Alors, je vais insister sur la terminologie, puisqu'on utilise le terme de rupture transfixiante. Cette rupture est étendue sur toute l'épaisseur du tendon. Elle va vraiment faire un trou à l'intérieur du tendon et aller de sa face profonde jusqu'à son versant superficiel. Et de ce fait, cette lésion fait communiquer l'articulation gléno-humérale avec la bourse sous-acromio-deltoïdienne. Thì về mặt thuật ngữ thì có những cái từ mà chúng ta sử dụng. Thứ nhất là đứt hoàn toàn. Đứt hoàn toàn là cái phần mà đứt gân, nó đi hết bề dày của cái gân,
từ cái mặt khớp của cái gân, cho nghĩa là từ cái mặt khớp cho đến cái bề mặt ở bên mặt mạch dịch ở phía nông của cái gân. Như vậy thì nó sẽ làm thông cái khớp ổ chảo cánh tay với cái bao mạch dịch dưới mỏm quạ và cơ delta. La rupture, elle peut être non transfixiante, c'est-à-dire qu'elle ne va simplement intéresser qu'un seul versant du tendon, soit son versant profond, c'est la situation la plus fréquente, soit vraiment le versant superficiel, et elle va respecter l'autre versant du tendon. Thứ hai nữa là mình có một cái gọi là đứt không hoàn toàn. Đứt không hoàn toàn thì nó chỉ đứt ở một cái phần của gân, ở một cái bờ của gân thôi, có thể là ở cái bờ sâu hoặc là ở cái bờ nông của cái gân, và như vậy thì cái chiều dày của cái gân nó vẫn còn nguyên. Et enfin, il va y avoir des ruptures qui sont exceptionnelles, qui sont des ruptures intratendineuses, qui respecteront le versant superficiel et le versant profond du tendon. La lésion, la fissure, la rupture sera vraiment à l'intérieur du tendon. Cái loại thứ ba là mình gọi là đứt mà ở trong gân. Như vậy thì cái lỗ rách đó là ở giữa cái gân, ở bên trong gân, còn cái mặt nông hoặc là mặt sâu của cái gân thì nó vẫn còn nguyên. Cái lỗ rách này nó nằm ở trong gân. La rupture peut être complète. Toutes les fibres du tendon sont rompues. Thứ nhất là đứt gọi là đứt hoàn toàn. Đứt hoàn toàn thì là tất cả các cái sợi đều bị đứt hết. La rupture, elle peut être incomplète. À ce moment-là, une partie des fibres reste continue. Đứt mà không hoàn toàn thì là một cái phần của các cái sợi vẫn còn liên tục. Et enfin, on peut avoir un clivage ou une dissection lamellaire, c'est-à-dire une rupture dans le grand axe du tendon qui va séparer le tendon dans son grand axe. Mình gọi là có một cái nó làm nó rách thành những cái khe, nó bóc tách cái gân ra, thì như vậy thì cái đường mà rách đó nó đi theo cái trục lớn của cái gân, và như vậy thì nó chia cái gân ra thành hai phần, đi dọc theo cái trục dài của cái gân. Alors le rôle de l'IRM dans la rupture de coiffe, c'est de faire le diagnostic, de déterminer le type de lésion avec surtout la rétraction tendineuse qui est importante pour le chirurgien, et puis faire un bilan anatomique précis, quels sont les tendons qui sont atteints, rechercher les lésions associées, la bourse sous-acromiale, le cartilage, l'os de labrum, analyser les muscles, on va voir que c'est important, de manière à ce que le chirurgien, en fonction de la profession du patient, de son état physiologique et de ses activités, puisse prendre la bonne décision thérapeutique. Thì vai trò của chẩn đoán hình ảnh là gì? Vai trò của chẩn đoán hình ảnh là thứ nhất là mình sẽ làm cái chẩn đoán là bị bệnh cái gì. Thứ hai nữa là cái loại thương tổn là cái gì, cái gân đó nó có bị co rút hay không. Rồi phải làm một cái bi lăng về giải phẫu, các cái gân nào là gân bị tổn thương, kèm theo đó có tổn thương của cái bao mạch dịch dưới mỏm quạ hay không, có tổn thương sụn hay không, tổn thương xương, tổn thương sụn viền hay không, các cái cơ như thế nào. Thì với những cái thông tin chi tiết đó mình sẽ phải cung cấp cho phẫu thuật viên, thì tùy theo cái thương tổn của các cái cấu trúc và tùy theo bệnh nhân làm cái nghề gì hoặc là có chơi thể thao hay không, cái tuổi của bệnh nhân như thế nào, cái hiện giờ cái hoạt động còn lại của bệnh nhân là cái gì, thì phẫu thuật viên sẽ quyết định là điều trị cái cách thế nào. Cela étant, l'imagerie est un aspect du problème, ça ne fait pas tout. On n'opère pas des images, on opère des patients. Et il y a des tas de patients qui ont des coiffes qui sont complètement rompues et qui n'ont aucun symptôme. Donc il faut vraiment toujours garder bien cet aspect-là à l'esprit. Thì các bạn thấy đó, như vậy thì hình ảnh học á, không phải là cái coi như là cái duy nhất của vấn đề. Mình gọi là mình điều trị cho người bệnh chứ không phải là điều trị cái hình. Và chúng ta lưu ý rằng là có những cái trường hợp là rách hoàn toàn cái chóp xoay nhưng mà bệnh nhân không có triệu chứng gì hết. Thành ra cái điều quan trọng là phải xem xét bệnh nhân một cách toàn diện, hình ảnh nó chỉ là một phần của vấn đề thôi. Alors les modalités d'imagerie pour l'épaule, toujours avoir des radios standards, ça c'est vraiment important. Rappelons ici que l'échographie, c'est quand même un outil diagnostique tout à fait intéressant, que l'arthrographie réalisée avec la tomodensitométrie ou l'IRM est aussi important. Et enfin, l'imagerie en groupe, que ce soit l'arthroscanner, l'IRM ou l'arthro-IRM, nous permettent d'avoir un bilan pré-thérapeutique. Các cái kỹ thuật về hình ảnh học thì đầu tiên hết đó là cái
quy ước thì cái x-quang quy ước rất là quan trọng. Bao giờ mình cũng cần nên có cái hình x-quang quy ước. Thứ hai nữa là cái hình siêu âm bây giờ cũng cho nhiều cái thông tin rất là thú vị. Đặc biệt ở đây là để chẩn đoán cũng như là để theo dõi cái điều trị. Thứ ba là để chụp cái bao khớp. Ít có khi nào người ta chụp cái bao khớp riêng một mình thôi, mà thường bây giờ là chụp cái bao khớp đó là mình sẽ thực hiện trước khi chụp CT hoặc là trước khi chụp cộng hưởng từ. Và dĩ nhiên cái quan trọng nhất là cái hình ảnh theo các lát cắt, thì mình sẽ là chụp hình CT có tiêm thuốc tương phản trong khớp, hoặc là mình chụp cái cộng hưởng từ không thôi, hoặc là chụp cộng hưởng từ có tiêm thuốc tương phản trong khớp. Et je vais insister sur autre chose, c'est ça, c'est les calcifications. Ces calcifications sont parfaitement visualisées sur la radio standard, mais le calcium ne résonne pas en IRM. Donc le calcium est noir. Donc du calcium dans un tendon, le tendon est noir, le calcium est noir. On ne voit pas la calcification sur l'IRM. Donc ça c'est important parce que les tendinopathies calcifiantes de l'épaule sont extrêmement fréquentes. Các bạn lưu ý ha, ở đây tôi xin nói một chút về cái vôi hóa. Thì trên cái vôi hóa đó, chúng ta biết rằng là trên cái hình cộng hưởng từ nó không có cộng hưởng với cái từ trường, cho nên là nó không có tín hiệu ở trên hình cộng hưởng từ. Mà nếu như mà mình làm cái hình cộng hưởng từ mà rủi mà có cái vôi ở trong gân, thì mình sẽ cái vôi thì nó đã không có tín hiệu trên cộng hưởng từ, còn cái gân bình thường của mình nó cũng giảm tín hiệu, cho nên là mình không có thể nhận ra được một cái vôi hóa ở trong cái gân. Mà mình biết rằng là cái bệnh lý gọi là viêm gân vôi hóa khá thường gặp ở khớp vai, cho nên là cái vai trò của cái X-quang rất là quan trọng. Cái X-quang nó giúp mình phát hiện được cái vôi dễ dàng. Alors, quand on a un doute évidemment sur la pathologie, l'IRM permet de visualiser directement les tendons. C'est pour ça que c'est une technique qui est vraiment très très intéressante. Et c'est vraisemblablement à l'heure actuelle la meilleure technique en tout cas d'exploration d'une épaule doulourante, d'autant qu'elle n'est pas irradiante. Alors, l'arthro-IRM par rapport à l'IRM classique permet en fait une distension articulaire, et elle apparaît beaucoup plus discriminante si on veut faire le diagnostic différentiel entre une simple tendinose et une rupture partielle, par exemple. Thì cái hình cộng hưởng từ nó cho mình nhìn thấy trực tiếp các cái gân, thì đây là cái kỹ thuật tốt nhất để đánh giá các cái gân. Ngoài ra thì cái cộng hưởng từ cho tới bây giờ thì nó vẫn là một cái kỹ thuật mà một cái kỹ thuật rất là tốt. Khi mà mình bị một cái đau cái khớp vai mà lâm sàng chưa có định hướng được rõ nó là cái nhóm bệnh nào, cái nguyên nhân là cái gì. Cộng hưởng từ thì không có bị tia xạ và cũng không làm cho tổn thương các cấu trúc của cơ thể. Và một cái nữa là cộng hưởng từ mà có tiêm thuốc tương phản thì nó sẽ giúp cho mình biết được là cái khớp này nó có bị giãn hay không. Và cái cộng hưởng từ mà có tiêm thuốc tương phản cộng khớp là một cái kỹ thuật tốt để mình phân biệt giữa đây là cái thoái hóa gân với một cái đứt gân không hoàn toàn. Alors, si on doit comparer les techniques d'IRM et d'arthroscanner, l'IRM en fait ne permet que d'analyser l'épaule dans une seule rotation, alors que l'arthroscanner permet d'analyser l'épaule en rotation externe et en rotation interne. Il faut savoir en plus que l'IRM c'est un examen qui reste relativement long par rapport à la réalisation d'un arthroscanner. Enfin, l'IRM simple est moins sensible, en particulier pour tout ce qui est petite rupture et éventuellement cartilage, compte tenu de la très bonne résolution de l'arthroscanner. Et enfin, par contre, elle permet une meilleure analyse du tendon lui-même et de son environnement. En plus, elle est non irradiante. Par contre, elle a un coût qui est quand même beaucoup plus important. Et puis, il y a les contre-indications qui sont celles de l'IRM classique. Bây giờ mình so sánh giữa cái cộng hưởng từ với cái cộng hưởng từ có tiêm thuốc tương phản hội khớp và cái CT có tiêm thuốc tương phản hội khớp. Thì đối với cái cộng hưởng từ thì mình chỉ có thể là một cái tư thế xoay của cái vai thôi. Trong khi đó nếu mà mình làm cái CT có tiêm thuốc tương phản nội khớp thì mình có thể chụp cái CT ở
cái tư thế là xoay ngoài và ở tư thế xoay trong, tức là mình làm được 2 lần. Và cái làm cái CT thì nó nhanh hơn so với cái cộng hưởng từ. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ đó thì nó không có tốt trong những cái trường hợp mà cái đứt hoặc là cái rách gân nó nhỏ quá, hoặc là để đánh giá cái sụn thì cộng hưởng từ không có tốt so với cái CT có tiêm thuốc tương phản. Tuy nhiên cộng hưởng từ thì nó là cái phương pháp mà tốt nhất để đánh giá cái gân và những các cái cấu trúc ở quanh gân. Cộng hưởng từ thì không có bị tia xạ, tuy nhiên cộng hưởng từ nó mắc tiền hơn. Còn mình phải lưu ý những cái trường hợp mà chống chỉ định không có tiêm thuốc tương phản vào trong nội khớp được. Alors la sémiologie de l'IRM, ce que je vais dire pour l'épaule est valable pour toutes les structures tendineuses de tout l'organisme. Bây giờ nói về cái triệu chứng học của cái gân thì cái gân ở vùng vai á, thì những cái mà tôi mô tả các dấu hiệu tổn thương gân ở vùng vai nó cũng giống như tổn thương gân ở các cái vùng khác. Toujours interpréter à mon sens le signal du tendon sur les séquences T2 à cause de l'anglomagie pendant stécrotonique et en T1. Khi mà các bạn xem cái gân, đánh giá cái gân thì các bạn phải xem cái tín hiệu của gân trên cái hình T2 ha. Mục đích là để mình tránh cái artefact do cái góc ảo trên cái hình PD và hình T1. La tendinose se traduit par une augmentation du signal tendineux et qui n'est pas liquidien. Par souvent un épaississement du tendon lui-même avec des irrégularités du contour. Trong trường hợp mà thoái hóa gân thì cái gân đó nó tăng tín hiệu, tuy nhiên cái tăng tín hiệu này nó vừa thôi, nó không phải là tăng tín hiệu bằng như là cái dịch. Thứ hai nữa là cái gân ít nhiều là nó có dày, ít hoặc nhiều, rồi cái bờ của gân nó không có đều. La rupture elle se traduit soit par un amincissement, soit carrément par une interruption du tendon avec un hypersignal liquidien, et ça c'est vraiment très important que cet hypersignal soit de type liquidien, ou éventuellement quand on fait une arthro-IRM par un passage de contraste de l'articulation gléno-humérale dans l'espace sous-acromial. Bây giờ trong cái trường hợp mà rách gân thì mình sẽ thấy là cái gân nó mỏng lại, hoặc là có một cái chỗ nào đó của gân nó không có còn liên tục nữa. Trong cái gân mình sẽ có cái tăng tín hiệu, và tăng tín hiệu này là tăng tín hiệu nhiều bằng với cái tín hiệu của dịch đó. Và nếu mà mình có tiêm thuốc tương phản ở trong nội khớp thì cái thuốc tương phản này nó sẽ đi từ ở trong cái khớp vai, từ trong cái ổ chảo mà nó đi ra vào trong cái bao hoạt dịch dưới mỏng quạ của cơ delta. La souffrance osseuse qui va être souvent associée à la pathologie tendineuse, notamment au niveau de l'attache du tendon, elle va se traduire sur les séquences en saturation graisse par un hypersignal. Thường thì sẽ có kèm theo cái tổn thương của xương ở cái nơi mà cái gân nó bị bong ra, bị đứt ra, thì lúc đó là cái xương nó sẽ tăng tín hiệu trên cái hình phát sát. La souffrance articulaire ou de la bourse sous-acromiale va se caractériser par un épanchement qui va apparaître en hypersignal liquidien T2 extrêmement marqué. Cái tràn dịch ở trong khớp á, thì mình sẽ thấy rằng là sẽ có cái tăng tín hiệu mà là dịch ở trong khớp, hoặc là ở trong cái bao hoạt dịch dưới mỏng quạ. Et enfin, ne pas oublier d'analyser les muscles, parce que la dégénérescence graisseuse musculaire ou l'atrophie musculaire vont éventuellement inciter le chirurgien à ne pas réparer un tendon. Si vous réparez un tendon alors que le muscle derrière qui fonctionne avec le tendon est atrophié ou a totalement dégénéré, ça ne sert à rien. La réparation du tendon ne sera pas efficace. Tiếp theo nữa đó là bao giờ các bạn cũng phải khảo sát đánh giá cái cơ. Lý do là tại vì có những trường hợp đó, nó kèm theo thoái hóa mỡ trong cơ hoặc là teo cơ. Mình cần phải báo cho phẫu thuật viên biết cái việc này, vì nếu như mà cái cơ nó bị thoái hóa hoặc là cái cơ nó bị teo thì cái việc mà phẫu thuật viên tái tạo lại cái gân, tạo hình lại cái gân nó không có ý nghĩa gì hết. Cái gân nó muốn hoạt động thì cái cơ nó phải tốt. Bây giờ nếu mà cái cơ nó bị thoái hóa hoặc nó bị teo rồi thì cái việc mà mình tái tạo lại không để làm gì cả. Alors, les classifications qui ont été faites pour les lésions de la coiffe
Alors cette classification toujours évidemment en pondération de T2. Le grade 0, le signal du tendon est normal, et le grade 1, on a un hypersignal qui n'est pas liquidien, qui est dégénératif. Bây giờ là mình sẽ phân loại, phân độ tổn thương của các cái gân tích xoay trên hình cộng hưởng từ. Thì nếu mình nói là tổn thương độ 0, tức là cái tín hiệu của nó hoàn toàn bình thường. Tổn thương độ 1 thì cái gân nó có tăng tín hiệu, nhưng mà cái tăng tín hiệu này á, không phải là tăng tín hiệu nhiều như là tín hiệu của dịch. Ça, le grade 1 se voit fréquemment avec, chez les personnes âgées, et il faut constater que la morphologie du tendon doit toujours rester normale. Và trong cái loại mà tổn thương mà độ 1 này á, là mình gọi là thoái hóa gân, thì thường mình sẽ gặp những người lớn tuổi, và mình lưu ý rằng là mặc dù là nó có tăng tín hiệu nhẹ nhẹ vậy, nhưng mà hình thái của cái gân phải hoàn toàn bình thường. Dans le grade 2, la morphologie va devenir anormale, et à ce moment-là, on va avoir un hypersignal qui ne sera pas forcément liquidien, qui sera intratendineux et non liquidien. Ça, c'est ce qui correspond à la tendinose, éventuellement à une rupture partielle ou une rupture transfixiante qui ont été partiellement cicatrisées. Trong cái độ 2 á, thì là hình thái của gân không có còn bình thường nữa, và bên trong á, thì nó có tăng tín hiệu, nhưng mà cũng tăng tín hiệu không có bằng mức tín hiệu của dịch. Thì trong cái trường hợp này á, thì hoặc là nó là thoái hóa gân, hoặc là nó đứt gân một phần, hoặc là nó đứt gân hoàn toàn. Enfin, dans le grade 3, ça correspond aux ruptures transfixiantes. Il y a un défect complet du tendon, une rupture avec un tendon qui a partiellement disparu, et puis surtout un hypersignal liquidien à l'intérieur du tendon. Cái tổn thương gân mà độ 3 là nó đứt gân hoàn toàn, nghĩa là nó có mất liên tục, mất khuyết hẳn một cái phần gân, và ở chỗ trong gân đó thì nó là một cái tăng tín hiệu mà tín hiệu ở mức độ dịch. Thì trong trường hợp này mình gọi là đứt gân toàn phần. Alors voilà, par exemple, ce qu'on rencontre dans les simples tendinoses, on a un tendon qui reste continu ici, on a une séquence qui est pondérée T2, ici on a la tête de l'humérus, ici on a la cavité glénoïdienne, ici on a l'acromion, la partie distale de la scapula, on a le muscle supraépineux, son tendon ici, avec un hyposignal là qui est normal, et puis ici un hypersignal intratendineux, non liquidien, l'hypersignal est inférieur au liquide qui est contenu dans l'articulation, avec un tendon discrètement épaissi et irrégulier. Ví dụ như trong trường hợp này là một cái thoái hóa gân của cái gân trên gai, thì ở đây là cái đầu xương cánh tay, cái này là cái phần cổ chảo. Đó, thì ở đây là cái phần mà cái mỏm cùng vai. Thì các bạn thấy rằng là cái phần gân á, chỗ này nó bình thường, nó giảm tín hiệu. Tuy nhiên á, ở chỗ này thì nó dày, cái gân nó dày lên và nó tăng tín hiệu, nhưng mà mình thấy là cái tăng tín hiệu này nó không có bằng tín hiệu của dịch. Đó, nó tăng tín hiệu vừa thôi chứ không có tăng tín hiệu nhiều. Đó, và cái gân nó to lên, cái bờ của nó không có hoàn toàn sắc nét. Đó, thì trường hợp này là thoái hóa gân. Tendinose versus rupture partielle. Ici, on a un tendon, vous voyez, où on a le versant superficiel qui est en hyposignal continu, le versant profond qui est en hyposignal continu, un hypersignal non liquidien au sein du tendon qu'on retrouve ici, et puis ici, on a une rupture partielle du tendon. Vous voyez qu'on a une interruption à la face profonde du tendon. Là, on avait bien les fibres qui étaient visibles. Là, elles ne sont plus visibles, avec un hypersignal qui rentre à l'intérieur du tendon. Et ici, qui est cet hypersignal, est liquidien, identique à celui du liquide dans la bourse sous-acromiale, ou au liquide qui est contenu dans l'articulation gléno-humérale. Trong cái trường hợp này á, thì cũng là cái gân trên gai, cái cốt này nó là bình thường, cốt này nó còn bình thường. Trong cái gân nó tăng tín hiệu, nhưng mà các bạn thấy tăng tín hiệu này nó không có bằng với tín hiệu của dịch, và cái bờ gân ở bên dưới này mình vẫn còn thấy rõ. Trong trường hợp ở bên đây nó là một cái đứt gân một phần, đứt bán phần cái gân, thì mình thấy là cái bờ dưới của cái gân chỗ này nó mất liên tục. Cái tín hiệu ở trong đây nó bằng với tín hiệu của cái bao hoạt dịch ở dưới ngọn quạ và cơ delta, hoặc là cái tín hiệu này, mình thấy cái dịch này nó bằng với cái dịch ở trong cái khớp vai. Là, on a des séquences dans le plan coronal, et ici, ce sont des séquences dans le plan sagittal. Đây là ở mặt thẳng coronal và đây là mặt thẳng sagittal.
une rupture partielle profonde. Vous voyez ici donc un tendon qui est vraisemblablement continu, une séquence pondérée T2, avec un hypersignal ici intratendineux, qui est globalement comparable aussi du liquide. Ça c'est une séquence pondérée T2. Ça c'est une séquence d'arthro-IRM en pondération T1. Et vous voyez que le produit de contraste pénètre à l'intérieur du tendon, mais ne va pas opacifier à l'extérieur la bourse sous-acromiale. Donc on est face à une lésion partielle profonde qui n'est pas transfixiante. Trong cái trường hợp này á, là hình này là hình T2 thì cái mặt trên của gân hoặc là mặt nông của gân thì mình vẫn còn thấy nó liên tục, còn trong cái đó thì nó là tăng tín hiệu, còn tín hiệu là dịch ở cái phần dưới của gân. Bên này là hình T1 có tiêm thuốc tương phản nội khớp thì mình thấy thuốc tương phản nó nằm ở trong cái gân, tuy nhiên là nó không có đi ra bên ngoài, nó không có thông với cái bao hoạt dịch dưới ngọn quạ. Thành ra đây là một cái trường hợp là đứt gân bán phần mà ở phần sâu. Une rupture superficielle, là on a un tendon qui est extrêmement hétérogène, avec ici une dépression, une ulcération superficielle, un épanchement ici dans la bourse sous-acromiale, hein, et puis ici on a une partie du tendon, la partie superficielle du tendon, qui a totalement disparu, et on ne voit plus que la lame profonde. Et on voit que si on fait un arthro-IRM chez ce patient, on a injecté du produit dans l'articulation gléno-humérale, le produit ne va pas opacifier le versant superficiel de la lésion. Donc, ici, c'est une lésion qui est vraiment sur le versant superficiel du tendon. Trong cái trường hợp này á, là cái gân ở chỗ này á, thì cái bậc nó to, nó dày lên, cái bờ của nó không có đều, thậm chí là cái mặt nông của cái gân nó bị lõm. Và ở bên trong gân mình thấy có tăng tín hiệu này nó bằng với tín hiệu của dịch ở bên ngoài, thì đây là một cái dịch ở trong cái bao hoạt dịch dưới cái ngọn quạ và dưới cơ delta. Cũng trên cái hình T2 ở cái mặt khác thì mình thấy rằng là cái phần mà phần gân mà ở nông nó tăng tín hiệu, còn cái phần sâu bên dưới mình thấy nó vẫn còn trường hợp này á, là mình có tiêm thuốc tương phản nội khớp thì cái tiêm thuốc này nó không có đi ra bên ngoài ở cái bao hoạt dịch dưới ngọn quạ. Alors, ce qui était surtout important aussi à connaître pour le chirurgien, c'est la rétraction de la rupture, en particulier du supraépineux, par rapport à son insertion. Donc ici, c'est la tête de l'humérus, et le tendon vient s'insérer ici sur le versant superficiel du tubercule majeur. Donc il y a des ruptures quand le tendon reste à l'aplomb du tubercule majeur. On dit que la rétraction est distale, la rupture est distale. Si le tendon se rétracte à peu près à l'apex, au summum de la tête humérale, la rétraction est intermédiaire. Et enfin, si le tendon vient se rétracter à l'aplomb de l'articulation gléno-humérale, la rupture est dite proximale. Et ça, ce sont des éléments importants à connaître pour les chirurgiens, parce que là encore, ça va influer sur la décision thérapeutique. Bây giờ ở trong cái trường hợp mà đứt cái gân cơ trên gai ấy, thì mình cần phải cho phẫu thuật và cái gân nó bị co rút lại. Khi nó đứt hoàn toàn xong thì cái gân nó bị rút lại, thì mình cần phải cho phẫu thuật viên biết rằng là cái mức độ rút gân nó co rút gân nó như thế nào. Thì trên cái mặt phẳng cô-nam này thì mình thấy đây là cái đầu trên xương cánh tay, thì cái phần này là phần chỏm xương cánh tay, phần này là cái phần gọi là cái mấu động lớn. Thì nếu như mà cái phần gân nó rút lại bình thường thì nó sẽ bám ở cái phần mà cái mấu động lớn. Nếu như mà cái gân nó bị rút trong cái khoảng này thì mình gọi là cái đầu xa của gân. Nếu như mà cái gân nó nằm ở cái vị trí này thì mình gọi là rút gân mà ở cái đoạn trung gian. Còn nếu mà cái đầu gân nó nằm ở trong cái khoảng ngang cái khớp này thì mình gọi là rút gân mà ở cái đoạn gần. Thì mục đích đó là mình sẽ cho phẫu thuật viên biết cái mức độ rút gân để người ta có cái quyết định điều trị cái kỹ thuật như thế nào. La rupture distale est relativement facile à réparer, hein, il suffit de rattacher le tendon ici. La rupture intermédiaire commence vraiment à poser des problèmes pour tirer le tendon vers l'extérieur. Quant à la rupture proximale, évidemment, là, le tendon est complètement rétracté et pour le chirurgien, ça rend les choses beaucoup plus compliquées.
Nếu như là cái gân nó đứt mà nó còn nằm ở cái vị trí mà đoạn xa như thế này thì khi mà mình tạo hình cái gân lại thì nó dễ, tại vì nó gần với cái móng động lớn này. Nếu mà vị trí ở cái đoạn giữa đoạn trung gian này thì đương phẫu thuật nó bắt đầu là có khó khăn rồi, tại vì nó cũng hơi xa. Còn nếu mà đứt gân mà cái gân nó rút ở trong cái đoạn gần như thế này thì phẫu thuật viên rất là khó trong cái việc tạo hình. Alors voilà par exemple la traction tendineuse. Donc ici on a une rupture distale, ici on a une rupture intermédiaire où on voit le moignon du tendon qui est situé à l'aplomb de la tête humérale. Et ici on a une vaste rupture totalement rétractée avec une ascension de la tête humérale qui vient toucher ici l'acromion. C'est vraiment l'ascension des vastes ruptures de coiffe et anciennes. Ví dụ như đây là 3 cái ví dụ về cái đứt gân mà có rút gân. Thì trong cái trường hợp đầu tiên thì cái vị trí này là cái vị trí đứt gân, và cái đầu gân mình thấy là nó còn nằm ở cái đoạn xa, cũng còn gần với cái móng động lớn. Trường hợp thứ hai là cái khoảng này là cái khoảng trống và cái gân nó đứt, thì đây là cái mỏm cục của chỗ cái đầu gân, thì mình thấy là nó nằm ở ngang cái đầu trên cái chỏm xương cánh tay. Còn trong trường hợp thứ ba thì cái đầu gân nó bị rút rất nhiều vào phía trong, và thậm chí nữa đó là cái đầu trên xương cánh tay này mình thấy nó di chuyển lên trên, nó tiếp xúc sát với cái mỏm vùng vai. Les ruptures massives, donc ça c'est le même patient que précédemment, donc on a cette ascension de la tête, on a ici l'acromion, on voit très bien. Ici dans le plan sagittal, on a le contact entre l'acromion et puis la tête de l'humérus. Il n'y a plus de structure tendineuse ou musculaire, il n'y a que du liquide qui sépare ici les structures, et on voit que le supraépineux est rompu, l'infraépineux en arrière est rompu, en avant le subscapulaire est lui-même le siège d'une désinsertion profonde, et ici le tendon du chaflon du biceps a totalement disparu. Donc là on est vraiment face à une coiffe globalement rompue, massive. Đây là một cái trường hợp mình gọi là đứt gân rất là rộng. Thì cái bệnh nhân này là cái bệnh nhân mà mình thấy lúc nãy, thì ví dụ như ở đây là đây là cái chỏm xương cánh tay và nó tiếp xúc sát với cái mỏm vùng vai. Đó. Ở cái vị trí này nó cũng tương tự như bên đây, cái mỏm vùng vai nó tiếp xúc sát với cái chỏm xương cánh tay, mình không còn thấy cái cơ trên gai ở đâu nữa cả. Đó, đây là cái cơ dưới vai, cơ dưới gai này nó cũng bị đứt. Đây là cơ dưới vai chỗ này nó cũng bị đứt. Đó, thì đây là một cái trường hợp gần như là toàn bộ cái chất xoay, gân của cơ chất xoay nó bị đứt hết, tức là một cái rất rộng của cái cơ chất xoay. Il est illusoire de vouloir réparer les tendons chez ce patient, évidemment, et la sanction, s'il doit y avoir une intervention, ce sera de mettre en place une prothèse inversée de l'épaule. Như vậy thì khi mà mổ những cái trường hợp này là những trường hợp rất là khó, và người ta nhiều khi phải đặt thêm những cái dụng cụ để đỡ cho cái khớp vai. L'infraépineux qui est situé juste en arrière du supraépineux. Donc là, on a une lésion dite de tendinose. Vous voyez qu'on a une augmentation du signal en pondération T2 et en pondération T1 du tendon, avec un tendon qui apparaît très nettement épaissi ici dans le plan coronal et ici dans le plan sagittalotique. Trường hợp này là thoái hóa của cái gân cơ dưới gai, thì các bạn thấy rằng là cái gân này nó rất là to và nó tăng tín hiệu, và tăng tín hiệu vừa thôi, không phải là tăng tín hiệu dịch. Đó, trên cái hình T1 cũng vậy, to. Đây là mặt thẳng coronal và đây là mặt thẳng sagittal, thì cái gân này nó cũng to và nó tăng tín hiệu. Le signal est élevé, mais il n'est pas liquidien. Các bạn lưu ý nha, tăng tín hiệu nhưng mà tăng tín hiệu vừa thôi, không có tăng tín hiệu bằng như cái dịch. Des lésions qui sont assez caractéristiques de l'infraépineux au niveau de l'épaule, ce sont les ruptures myotendineuses. Ça, ce sont des lésions qu'on rencontre très fréquemment au niveau des muscles des cuisses, par exemple, chez les gens qui ont des claquages, chez les sportifs, qui restent assez exceptionnels au niveau de l'épaule, mais qu'on rencontre plus fréquemment sur l'infraépineux plutôt que le supraépineux. Vous voyez qu'ici, vous n'avez pas le tendon lui-même, la partie distale du tendon est normale. Par contre, la lésion traumatique se fait au niveau de la jonction myotendineuse ici, avec un hypersignal qui va relativement loin à l'intérieur du muscle lui-même. Trong cái trường hợp này là
ở cái chỗ nối giữa cái phần là cơ và gân cơ. Đó, thì các bạn thấy là những cái trường hợp này mình gọi là cái căng cơ thường thường á, mà mình hay thấy là ở những cái cơ ở cái vùng đùi của những người chơi thể thao. Thì các bạn thấy là cái chỗ này là cái gân cơ thì cái tín hiệu này nó vẫn bình thường, nhưng mà đây là cái phần cơ này là cơ dưới gai. Đó, thì nó tăng tín hiệu, thì chỗ này là những cái chỗ mà tăng tín hiệu dịch, những cái chỗ mà rách, gọi là căng cơ hoặc là rách cơ ở cái nơi nối giữa cơ và gân cơ của cơ dưới gai, thì thường cái này cũng hiếm gặp. Đó, đây là ở cái mặt phẳng sagittal. Ces lésions se rencontrent dans les traumatismes, mais aussi elles se voient chez les gens qui ont bénéficié d'une infiltration d'épaule, parce que vous savez que les cliniciens, quand ils font des infiltrations, souvent ils utilisent la voie postérieure, et en fait, l'aiguille traverse à peu près l'infra-épineux à cet endroit-là. Donc les infiltrations, si le clinicien n'a pas fait l'infiltration dans l'articulation, il va mettre la cortisone ici au niveau de la jonction entre le muscle et le tendon, ce qui va occasionner cette rupture secondaire. Cái hình này, cái bệnh cảnh mà rách gân, đứt gân của cái nơi nối gân và cơ của cái cơ dưới gai này, hoặc là mình gặp trong những cái trường hợp chấn thương, hoặc là trong những cái trường hợp mà đau cái khớp vai, xong rồi bệnh bác sĩ lâm sàng á, người ta tiêm cái corticoid vô, lẽ ra là tiêm vô trong khớp, nhưng mà họ lại không tiêm vô trong khớp mà họ lại tiêm vào trong cái gân cơ dưới gai. Đó, thì về sau thì do cái tiêm corticoid vô thì cái gân này nó bị hư, nó bị rách gân, thì nó có thể ra cái hình ảnh này. Thì khi mà tiêm gọi là tiêm thấm vào trong cái khớp vai á, thì lúc đó là một cái người bác sĩ lâm sàng họ đi từ cái đường phía sau, cho nên họ đi vào cái cơ dưới gai. Le subscapulaire, qui est ce muscle antérieur ici qui vient s'insérer sur le tubercule mineur, et on a ici une lésion tendinose avec une élévation du signal intra-tendineux non liquidienne, avec en regard une petite réaction de lentèse osseuse, avec un hypersignal. Et ici, on a ce qu'on appelle une désinsertion profonde, qui est la lésion relativement fréquente, avec un amincissement du tendon et un hypersignal relativement marqué. Trường hợp này là một cái bên đây là một cái thoái hóa gân mà của cái gân cơ dưới vai. Thì cái gân cơ dưới vai này á, thì cái phần này là phần ở phía trước, hình axial, hình ở phía trước. Cái gân này nó cũng to lên và nó tăng tín hiệu, không phải là tăng tín hiệu của dịch. Đó. Và ở chỗ này nó có tổn thương của cái xương ở dưới sụn. Còn ở bên đây là cái chỗ này là nó bong cái chỗ bám của cái gân đó, và nó cũng tăng tín hiệu. Donc les insertions du subscapulaire, vous voyez là on a vraiment un hypersignal très hétérogène du tendon du subscapulaire, avec des plages liquidiennes à l'intérieur du tendon. Et on remarquera dans cette désinsertion du subscapulaire qu'ici on a le tendon du biceps qui, au lieu d'être au fond du signe retard tuberculaire, ce tendon bicipital est à cheval sur le tubercule mineur. Thì trường hợp này cũng là một cái trường hợp gọi là đứt cái bong cái nơi bám của cái gân cơ dưới vai. Bình thường là cái cơ dưới vai nó sẽ bám vào trong cái gọi là cái máu động nhỏ. Trong trường hợp này thì cái tín hiệu của cái gân dưới gai nó tăng tín hiệu mà không có đồng nhất. Đó, ngoài ra là mình còn có thấy dịch ở trong cái gân nữa. Một cái dấu hiệu khác nữa là đây là cái gân đầu dài của cái cơ nhị đầu. Bình thường nó sẽ nằm ở trong cái rãnh nhị đầu, trong nó tròn, nó nằm ở trong rãnh nhị đầu. Trong trường hợp này thì cái gân nhị đầu nó nằm vắt ngang qua cái máu động nhỏ. Ça c'est une séquence transversale donc, qui nous permet de bien apprécier l'instabilité bicipitale associée. Et ici on a une coupe sagittalo-oblique où on voit bien que cette désinsertion elle est responsable de toute une rupture de toute la hauteur du tendon sur son attache sur le tubercule mineur. Đây là cái hình axial, chỗ này là phía trước thì mình thấy là nó có đứt cái gân dưới vai ở chỗ cái nơi bám. Đó, còn đây là cái hình sagittal thì mình thấy bình thường mình sẽ có cái gân nó màu đen ở phía mặt trước. Đó, nhưng mà trong trường hợp này là nó đứt hoàn toàn cái nơi bám của cái cơ dưới vai. On
peut avoir des ruptures complètes du tendon, et ici on voit une interruption complète du tendon du subscapulaire dans le plan transversal, et ici pareil, dans le plan sagittal-oblique. Đây là đứt hoàn toàn cái cơ dưới vai, thì hai cái gân chỗ này là cái chỗ đứt, chỗ mất liên tục của cái gân trong mặt phẳng axial. Và ở bên đây thì mình cũng thấy là đứt mất liên tục hoàn toàn ở trên cái mặt phẳng sagittal. Le tendon du chaflon du biceps, c'est un tendon qui est relativement important puisque, on l'a vu tout à l'heure, il traverse l'intervalle des rotateurs et c'est souvent un tendon qui est à l'origine de symptômes relativement embêtants et très, très douloureux. Alors on peut avoir des lésions de tendinose ici avec un tendon qui est augmenté de volume et qui est de signal hétérogène, qu'on voit ici dans le plan transversal et qu'on voit ici dans le plan sagittal. Bây giờ nói về cái thoái hóa gân, mà cái đầu dài của gân nhị đầu, đầu dài của cái gân nhị đầu nó khi mà bị thoái hóa như vậy nó có thể làm cho nó gây ra triệu chứng rất là đau. Và cái đầu dài của gân nhị đầu thì mình nói là trên cái đường đi của nó là nó đi ở cái gọi là cái khoảng trống chớp xoay. Thì trong trường hợp cái gân nhị đầu này bình thường cái gân nó sẽ tròn màu đen, nhưng mà trong trường hợp này cái gân nó to, nó dày lên và nó tăng tín hiệu. Đây là mặt phẳng axial và đây là mặt phẳng sagittal. On peut avoir ce qu'on appelle des clivages intratendineux, c'est-à-dire on peut avoir une séparation des fibres tendineuses dans le grand axe. Donc on a un faisceau antérieur ici, un faisceau postérieur, et ici on a un hypersignal, partiellement liquidien ici, un peu moins liquidien ici, qui sépare en deux les fibres tendineuses. Bây giờ trong cái trường hợp này là nó làm thành những cái gọi là những cái khe, nó tách cái gân ra. Thì mình sẽ có một cái phần gân ở phía trước, một cái phần gân ở phía sau. Đây là trên cái hình axial. Còn cái chỗ mà tăng tín hiệu, cái chỗ mà cái gân nó bị tổn thương, nó làm thành cái khe nằm ở chính giữa cái trục của cái gân. Cette souffrance du tendon s'accompagne souvent d'un épanchement dans la gaine du tendon bicipital. Or, il faut savoir que cette gaine communique avec l'articulation glénodérale, donc on va souvent retrouver du liquide autour du tendon, mais aussi dans l'articulation. Và những cái trường hợp mà nó đắp cái gân, nó làm thành những cái khe ở trong cái gân á, thì nó sẽ kèm theo tụ dịch ở trong cái bao hoạt dịch của cái gân. Nó tụ dịch ở trong cái bao gân. Thì cái bao gân này á, bình thường thì nó sẽ thông với cái ổ chảo. Cho nên những cái trường hợp mà tụ dịch quanh cái đầu dài của cái gân nhị đầu thì mình cũng sẽ thấy có tụ dịch ở trong cái khớp vai. Et on notera aussi au passage ici le tendon du subscapulaire qui est particulièrement hétérogène à sa partie profonde ici, avec vraisemblablement une petite désinsertion et qu'on retrouve aussi ici sur la coupe située un peu plus bas. Trong cái ca này, ngoài cái tổn của đầu dài gân nhị đầu thì ở đây mình cũng thấy có tổn thương của cái gân cơ dưới vai. Ở chỗ này cái gân cơ dưới vai này nó cũng dày, nó cũng tăng tín hiệu, đặc biệt là ở phần sâu của cái gân dưới vai. Thì cái lá cắt này mình cũng thấy được tổn thương của cái gân dưới vai. Cái lá cắt này nó thấp hơn cái lá cắt này một chút. Alors ce tendon bicipital il peut être instable, c'est-à-dire qu'il peut en fait sortir du sillon intertuberculaire. Vous voyez qu'ici on a donc la tête de l'humérus, le sillon intertuberculaire qui est complètement vide, qui est rempli par du liquide. Et ici par contre on voit un intrus, quelque chose qui ne devrait pas être à sa place ici. Et en fait on se rend compte ici dans le plan coronal-oblique que c'est le tendon du biceps qui normalement devrait cheminer à cet endroit-là et en subluxation et en luxation interne par rapport à sa gouttière et est situé ici à la face profonde du subscapulaire. On a un autre exemple ici d'une gouttière qui est d'un sillon intertuberculaire qui est vide et puis d'un tendon bicipital qui est hétérogène et qui est situé en avant du tubercule mineur que l'on retrouve cette fois-ci en avant du tubercule mineur dans le plan sagittal-oblique. Et on remarquera chez ce patient que le supraépineux est partiellement rompu et que l'infraépineux ici a totalement disparu. Đây là trường hợp mình gọi là mất vững của cái đầu dài gân cơ nhị đầu. Thì trong cái trường hợp này là mình sẽ thấy, các bạn nhìn cái hình này, hình axial, hình này mình dễ nhìn hơn. Đây là cái rãnh của cơ nhị đầu. Thì cái rãnh của gân cơ nhị đầu bình thường nó sẽ có một cái gân nó nằm ở bên trong, cái gân nó sẽ màu đen. Nhưng mà trong trường hợp này thì trong cái rãnh
cái gân hay là nó đã có dịch đó. Và nếu mà mình nhìn ra xa xa thì ở đây mình thấy có một cái mẫu màu tròn, thì cái này là cái đầu dài của cái gân cơ nhị đầu, thay vì nó nằm ở đây thì bây giờ nó đã trật ra phía bên ngoài đó. Thì tương ứng với cái hình mà cô Nam Optic thì mình thấy là lẽ ra là cái gân cơ nhị đầu, đầu dài của gân cơ nhị đầu nó sẽ đi ở phía ngoài của cái đầu trên xương cái tai, tức là nó sẽ phải đi phía ngoài, nhưng mà bây giờ nó lại tụt vô bên trong, tức là nó bị trật ra khỏi cái rãnh của cơ nhị đầu. Một cái trường hợp thứ hai khác, đây là một cái bệnh nhân khác trên cái hình Axan cũng tương tự như vậy. Trong cái rãnh cơ nhị đầu này á, mình không còn thấy cái gân cơ nhị đầu, mà cái gân cơ nhị đầu bây giờ nó nằm ở ngoài này và nó to và nó tăng tín hiệu đó. Thì cái này là trật cái cơ nhị đầu, trật gân cơ, trật đầu dài của gân cơ nhị đầu. Trên cái hình Sagittal Optic thì cái vị trí của nó ở đây, và cái cơ dưới vai chỗ này nó cũng bị hư, cơ trên gai và cơ dưới gai chỗ này nó cũng bị đứt hoàn toàn. On l'a vu à l'instant, le tendon du biceps peut se luxer à l'intérieur, la face profonde du subscapulaire, mais en fait il peut aussi rester sur le versant superficiel. On a ici le sillon intertuberculaire qui est vide, hein, et puis ici on voit le tendon du châtelain du biceps qui chemine en avant du tubercule mineur avec un subscapulaire qui est normal. Simplement, c'est une rupture ici du ligament gléno-huméral transverse qui vient fermer le sillon tuberculaire, ce qui fait que le tendon du biceps va rester à l'extérieur de l'articulation. Trong cái trường hợp này á, thì cái gân á, nó không còn nằm trong đúng cái rãnh của nó nữa, nhưng mà nó bị trật ra phía trước thôi. Đó, thì lẽ ra là cái gân á, nó sẽ nằm ở đây, nhưng mà bây giờ nó bị trật ra ngoài, nhưng mà nó không có đi ra quá xa. Đó, thì trong cái trường hợp này có thể chỉ là tổn thương của cái dây chằng của chảo cánh tay ở phía trước, thì nó vẫn cái nhị đầu á, cái gân cơ nhị đầu nó trật ra khỏi cái chỗ trong cái rãnh của nó thôi, nhưng mà nó vẫn còn ở trong cái bao của cái dây chằng của chảo cánh tay. Alors les calcifications tendineuses, hein, ce que je vous disais tout à l'heure, c'est un piège en IRM. Ici, on a un gros élément en hyposignal. Alors on peut effectivement s'interroger sur la morphologie du tendon, puisque ça c'est quand même pas normal, hein, le tendon a des contours qui sont très irréguliers, mais vous voyez que la calcification apparaît vraiment en hyposignal, normalement comme le tendon. Donc quand on voit ce genre de choses-là, ne pas oublier de regarder les radiographies standards pour voir la calcification évidemment. Như hồi nãy có nói với các bạn á, là những trường hợp mà vôi hóa ở trong gân, thì ví dụ như trong trường hợp này mình sẽ xem cái gân, tự nhiên sao chỗ này nó đen nhiều quá, thì bình thường mình biết là cái gân nó cũng đen, nhưng mà trong trường hợp này nó to, nó lớn, nó lồi lên trên đó, thì mình biết rằng là cái gân nó đen trên hình cộng hưởng từ, mà cái vôi nó cũng đen trên hình cộng hưởng từ đó. Trong trường hợp cái hình thái của nó quá bất thường như thế này thì mình phải coi lại trên hình X-quang. Đây là cái vôi hóa ở trong gân. Alors voilà un autre cas où ici on a le tendon supraépineux très hétérogène en hypersignal. Ici on a une grosse plage liquidienne avec des éléments ici un peu particuliers qui restent en hyposignal. Et cette IRM a été interprétée comme étant une rupture massive du tendon supraépineux. En fait, on a fait un arthroscanner par la suite à la patiente. Le tendon n'était pas rompu. Hein. On voit ici qu'on a mis le produit de contraste dans l'articulation glénomérale et que le tendon reste continu au-dessus. Qui plus est, le produit de contraste n'est pas passé dans l'espace sous-acromial. Par contre, si on regarde ici le scanner, on a un élément à l'intérieur du tendon qui est un élément hyper dense et que l'on retrouve juste ici, qui est en fait une très grosse calcification qui s'était en partie liquéfiée à l'intérieur du tendon et qui avait fait que le radiologue qui avait réalisé l'IRM sans radiographie standard avait pensé à une rupture de coiffe massive, alors qu'en fait c'était simplement la résorption de la calcification. Au moment où la patiente a passé l'IRM, elle était très algique, des douleurs vraiment très intenses, et au moment où on lui a réalisé l'arthroscanner, elle n'avait quasiment plus aucune douleur parce que la calcification s'était quasiment résorbée. Tôi
celle-là. Voilà, c'est ça. Le liquide ici, c'est résorbé ici. Voilà, c'était en fait simplement la résorption de la calcification, la liquéfaction de la calcification qui était en train de disparaître, et pas une rupture du tendon. Trong cái trường hợp này ha, đây là cái hình cộng hưởng từ. Thì trên cái hình cộng hưởng từ này á, thì thấy có một cái chỗ nó rất là đen này, thì và thứ hai này xung quanh nó thì là cái này là tăng tín hiệu của cái dịch. Cho nên lúc đó là bác sĩ chẩn đoán hình ảnh đọc chỗ này là một cái rách của cái gân chớp xoay mà rất là rộng, dịch rất là nhiều, và cái này là cái đầu gân. Đó, nhưng mà thực tế thì nó không phải. Khi mà làm cái hình chụp CT mà có tiêm thuốc tương phản, cái hình này là chụp một cái thời gian sau, cách một cái khoảng thời gian sau so với cái hình này, chứ không phải là chụp liền. Thì mình thấy rằng là cái dịch ở trong cái lúc mình tiêm thuốc tương phản vào trong cái bao khớp á, thì nó chỉ nằm ở dưới đây thôi, chứ nó không có chạy lên trên, không có chạy ra ngoài cái gân. Như vậy là cái gân này nó không có bị rách. Đó, thuốc tương phản nó chỉ nằm ở trong cái bao khớp thôi. Và ở đây mình thấy là trong cái gân này nè, nó có một cái chỗ tăng tín hiệu, nó giống như cái bên này. Thì cái này là cái viêm gân mà vô hóa, đây là những cái vô hóa trong gân. Thì giải thích là vì lúc này bệnh nhân rất là đau, cái chỗ vôi hóa ở trong gân này ban đầu là nó hóa dịch, để sau đó nó thành cái vôi, và tới cái giai đoạn này là bệnh nhân hết đau rồi, thì cái dịch này nó đã hấp thu cái vôi này thì nó vẫn còn. Donc toujours faire des IRM avec des radios préalables, ça permet vraiment d'éviter ce genre de piège. Cho nên là khi mà các bạn chụp cái hình cộng hưởng từ và của khớp vai thì mình phải có cái hình X-quang trước đó để mình không có bị, nghĩa là không có bị bẫy, bị lừa vì những cái vôi hóa ở trong cái gân như thế này. Alors une dernière chose qu'il faut explorer quand on examine les coiffes, c'est ce qu'on appelle l'acromion. Et il y a différents types d'acromions qui ont été décrits en radio et en IRM. Les acromions qui sont plats, qui sont assez peu agressifs, parce que vous voyez que l'acromion il passe au-dessus de la tête humérale, et que entre la tête humérale et l'acromion, il y a le tendon supraépineux. Donc il y a des tendons qui sont des acromions qui sont assez peu agressifs, qui sont plats, des acromions qui sont courts, et puis des acromions qui sont crochus, comme c'est le cas ici. Et ces acromions-là sont particulièrement agressifs sur le tendon supraépineux et explique qu'il va y avoir progressivement une rupture des tendons du fait des contacts, d'un conflit entre l'acromion et la tête de l'humérus. Bây giờ nói về cái hình thái của cái mỏm cùng vai, thì trong sách vở người ta mô tả cho mình cái mỏm cùng vai nên nó có thể có nhiều cái dạng khác nhau. Ví dụ như trong cái dạng này là cái bờ dưới của cái mỏm cùng vai này nó bằng, nó dẹp. Còn đây là cái gân cơ trên gai. Thì ở đây mình thấy là đây là cái mỏm cùng vai. Đây là cái mỏm cùng vai, đây là chỏm xương cánh tay, và đây là cái gân cơ trên gai. Thì nếu như mà nó dẹp như thế này thì coi như là nó không ảnh hưởng gì nhiều cho tới cái gân cơ trên gai. Còn cái này là cái bờ dưới của nó cong thì nó cũng không ảnh hưởng nhiều. Tuy nhiên nếu mà cái tiếp 3 là cái mỏm cùng vai này, các bạn thấy nó giống như là cái móc, thì trong trường hợp nó giống như cái móc thì nó sẽ dễ cấn vào trong cái gân cơ trên gai. Đó, thì ví dụ như trong trường hợp này là tiếp 3 thì cái mỏm, cái móc của cái mỏm cùng vai này nó sẽ cấn vào trong cái gân cơ trên gai. Như vậy thì nó sẽ dễ, nếu mà lâu ngày mình sử dụng cái vai mình hoạt động nhiều quá thì nó sẽ cấn vào đây, nó sẽ làm cho rách cái gân này. Dans le même ordre d'esprit, l'articulation acromioclaviculaire qui est située juste au-dessus de la jonction myotendineuse du supraépineux et qui peut évidemment avoir un retentissement ici au niveau du supraépineux quand il y a des arthropathies dégénératives relativement évoluées. Trong cái trường hợp này là thoái hóa của cái khớp cùng đòn, thì ở đây mình thấy là thoái hóa của cái khớp cùng đòn thì xin lỗi, của cái mỏm cùng vai, thì mình khi mà nó nằm ở ngay trên cái gân cơ trên gai, cho nên một cái thoái hóa khớp mà nó phì đại, nó lớn, nó có dịch thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái bờ trên của cái gân cơ trên gai. Alors la dernière chose qu'il faut regarder quand on analyse les coiffes, ce sont donc les muscles qui sont donc associés au tendon. Một cái điều mà khi chúng ta đọc cái khớp vai hoặc là cái bệnh lý chết xoay thì ta phải quan tâm cái cơ. Et en particulier, il faut rechercher ce qu'on appelle des amyotrophies, en particulier au niveau du supraépineux ici. Vous voyez que le supraépineux occupe complètement toute la fosse entre l'épine de la scapula ici et la coracoïde à cet endroit-là.
Cái cơ ở đây mình chú ý nhiều nhất là cái cơ trên gai. Thì ở đây mình thấy là cái xương vai nó đây, còn ở đây là cái cơ trên gai, thì cái cơ này là cái cơ hoàn toàn bình thường, cái ranh giới của nó mình thấy rõ. Dans les ruptures de coiffe, ce muscle supraépineux peut s'atrophier, et on voit ici qu'il n'occupe plus que la moitié de la fosse supraépineuse. Cái hố này là hố ở của cái cơ trên gai, thì trong trường hợp mà nó đứt những cái gân mà của chất xoay thì ở trong trường hợp này là cái cơ trên gai nó bị teo, mình thấy nó còn gần như nó chiếm có phân nửa cái thể tích của cái hố trên gai này thôi. Et puis enfin, dans les ruptures anciennes et massives, le muscle ne travaille plus, et vous voyez que là, il occupe à peine un tiers de la fosse supraépineuse. Trong trường hợp mà rất rộng của cái phần mà chất xoay thì cái cơ này nó không có còn hoạt động nữa, thì nó còn teo, thì các bạn thấy là cái cơ trên gai bây giờ nó chỉ chiếm khoảng 1/3 thể tích của cái khối trên gai này thôi. Ça c'est la myotrophie, c'est la perte du volume du muscle. Cái này nó là gọi là mất thể tích của cái khối cơ. Une autre chose qui est importante pour le chirurgien, c'est ce qu'on appelle la dégénérescence graisseuse. Nghĩa là có hai dạng tổn thương, một tổn thương là teo cơ, một cái tổn thương thứ hai là thoái hóa mỡ trong cơ. Normalement, un muscle, au sein d'un muscle, il n'y a pas de graisse du tout. Bình thường, một cái cơ bình thường thì trong cái cơ nó không có mỡ. En fonction et pour différentes causes, si le tendon est lésé par exemple, ou si le nerf qui vient innerver le muscle est abîmé, le muscle lui-même va dégénérer et progressivement les fibres musculaires vont se transformer en fibres en stries graisseuses. Bình thường thì là mình có cái gân cơ, rồi có cái dây thần kinh để tới nuôi cái cơ. Trong cái trường hợp mà cái gân cơ bị tổn thương hoặc là cái dây thần kinh tới nuôi cái cơ bị tổn thương, thì những cái sợi cơ nó sẽ biến thành ra những cái sợi mỡ, nó tạo thành những cái vân mỡ ở trong cơ. Et en fonction de cette dégénérescence graisseuse, en fonction de cette quantité de muscles, on va pouvoir stadifier cette dégénérescence. Donc dans le grade 0, il n'y a aucune graisse dans le muscle. Dans le grade 1, il y a quelques stries graisseuses à l'intérieur du muscle. Dans le grade 2, les stries graisseuses sont plus nombreuses mais restent inférieures à la moitié des fibres musculaires. Dans le grade 3, les stries graisseuses sont beaucoup plus nombreuses, elles sont supérieures à la moitié du muscle. Et enfin, dans le grade 4, le muscle a quasiment complètement disparu et a un signal complètement graisseux. Thì cái thoái hóa mỡ trong cơ này nó có thể ảnh hưởng đến cơ trên gai, cơ dưới gai và cơ dưới vai. Thì người ta tùy theo cái mức độ mỡ trong cơ thì người ta sẽ phân độ. Nếu mà độ 0 thì trong cơ không có mỡ, độ 1 là chỉ có vài cái vân mỡ thôi, độ 2 là có nhiều cái vân mỡ ở trong cơ, nhưng mà cái số lượng vân mỡ này nó ít hơn phân nửa cái thể tích của cái cơ. Rồi độ 3 là cái vân mỡ này nhiều hơn phân nửa cái thể tích của cái cơ, và độ 4 là gần như cái cơ hầu như là mỡ. Là encore, ce sont des éléments qui sont importants pour le chirurgien. Si vous réparez des muscles au stade 0, 1 ou 2, vous avez de grandes chances d'obtenir une réparation satisfaisante. Par contre, si le muscle a dégénéré en grade 3 ou en grade 4, malheureusement, la réparation du tendon ne sera pas efficace. Thì đây là cái thông tin mà phẫu thuật viên cần phải biết khi mà họ muốn coi như là phục hồi, tái tạo lại cái gân. Nếu như mà phục hồi cái gân mà cái gân đó không có mỡ bên trong thì cái khả năng mình thành công khi mà phục hồi cái gân đó nó lớn. Còn nếu như mà cái gân đã có thoái hóa độ 3 hoặc độ 4 thì cái việc mà tái tạo gân lại cái hiệu quả của nó không có bao nhiêu. Alors voilà par exemple des dégénérescences graisseuses. On voit ici un supraépineux où on voit que les fibres musculaires sont largement supérieures ici aux fibres musculaires. Là on a un grade 3 sur le supraépineux. Ici on a un grade 4 sur l'infraépineux. On voit bien que toutes les fibres musculaires ont quasiment disparu. Et puis ici on voit bien la différence entre dégénérescence graisseuse et amyotrophie. Ici le muscle a diminué de volume, mais les fibres musculaires sont toujours présentes. Alors que là, non seulement il a diminué de volume, mais les fibres musculaires sont remplacées par la graisse. Đây là trường hợp của cái cơ trên gai, thì các bạn thấy là ở trong cái cơ bình thường thì nó cái tín hiệu màu xám, bây giờ mình thấy nó sẽ có nhiều cái vân màu trắng này, đó là những cái sợi mỡ, và trong trường hợp này nó nhiều hơn nửa cái gân, nửa cái cơ, cho nên mình đây là cái thoái hóa mỡ
va. Còn trong trường hợp này là cơ dưới gai. Trong cái trường hợp này thì mình gọi là độ 4, tại vì gần như mình không có còn thấy những cái sợi cơ bình thường nữa, toàn bộ của nó màu trắng của mỡ hết. Và một cái điều mình lưu ý, đây là cái cơ trên gai, thì trong cái cơ trên gai này mặc dù là nó teo nhưng mà các cái sợi ở đây nó vẫn là sợi cơ, không phải là sợi mỡ. Thể tích của nó thì nhỏ nhưng mà nó không có bị thoái hóa mỡ. Còn trong trường hợp này thì cái cơ nó lớn nhưng mà cái cơ này nó bị thoái hóa mỡ bên trong. Une dernière chose qu'il faut regarder dans les lésions d'Aquaf, c'est ce qu'on appelle la bourse sous-acromiale. Ici, c'est cette bourse qui va en fait protéger les tendons de l'épaule, et en particulier qui passe sous l'acromion. Et cette bourse, très fréquemment, est le siège d'un épanchement. Alors elle peut être le siège d'un épanchement sans qu'il y ait de rupture tendineuse, mais elle est très fréquemment le siège d'un épanchement quand il y a des ruptures tendineuses, ici avec des tendons qui sont particulièrement hétérogènes comme le supraépineux. Một cái khi mà đọc về cái bệnh lý chết xoay thì một cái cấu trúc mà chúng ta cần quan tâm đó là cái bao hoặc dịch dưới mẫn quạ và ở dưới cơ delta. Thì cái vị trí của nó nằm ở đây, mục đích của nó là để bảo vệ cho các cái gân của cái cơ chết xoay. Thì trong trường hợp này thì cái bao hoặc dịch nó lớn và nó có chứa dịch bên trong. Cái viêm bao hoặc dịch, cái tụ dịch ở trong cái bao hoặc dịch mà dưới mẫn quạ này có thể nó chỉ có tụ dịch đơn thuần thôi, không có bắt buộc có kèm theo viêm gân hoặc là rách gân. Nhưng mà những cái trường hợp mà có rách gân thì nó hay kèm theo cái tụ dịch này nhiều. Et quand il y a du liquide dans la bourse et dans l'articulation ténogénérale, il faut toujours rechercher une communication entre ces deux compartiments du fait d'une rupture d'un tendon. Trong cái trường hợp mà mình thấy là có dịch ở trong cái bao hoặc dịch dưới mỡ quạ và mình thấy có dịch ở trong cái khớp vai thì mình sẽ đi, mà trong cái bệnh lý mà có thoái hóa gân hoặc là rách gân thì mình đi tìm thử coi là nó có thông thương giữa cái bao hoặc dịch này và cái khớp vai hay không. Thì nếu mà nó có thông thương thì có ý nghĩa là coi chừng nó có rách gân. Alors, faut-il réaliser des arthroscanners ou des arthro-IRM ou des IRM? Clairement, l'intérêt de l'arthroscanner, c'est qu'il y a une résolution anatomique qui est extrêmement importante puisque les coupes sont très fines et surtout on a de rotation. C'est un examen qui est rapide, c'est une sémiologie qui est robuste, et en France en tout cas, les chirurgiens préfèrent l'arthroscanner à l'arthro-IRM ou à l'IRM. En plus, c'est un coût nettement moins important. Par contre, ce qu'il faut quand même savoir, c'est que l'IRM ou l'arthro-IRM reste supérieur à l'arthroscanner, en particulier quand il n'y a pas de rupture transfixiante des tendons, parce que l'IRM ou l'arthro-IRM permet par rapport au scanner de voir directement le tendon. Et puis l'autre gros intérêt, c'est qu'elle n'est pas irradiante par rapport à l'arthroscanner. So sánh giữa cái chụp cái khớp vai bằng CT có thuốc tương phản hữu khớp và chụp khớp vai bằng cộng hưởng từ có tiêm thuốc tương phản hữu khớp, thì nếu mình chụp cái CT thì mình thấy là cái độ phân giải về mặt giải phẫu nó cũng rất là tốt. Làm cái CT thì mình có thể làm được ở hai tư thế, xoay trong và xoay ngoài của cái khớp vai, làm rất là nhanh, nó cho được nhiều triệu chứng. Thì phẫu thuật viên ở bên Pháp thì thích cái CT, chụp CT khớp vai có tiêm thuốc tương phản hơn, và làm cái CT này thì tiền nó rẻ hơn so với là làm cái cộng hưởng từ. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ thì trong cái trường hợp mà đứt gân không có hoàn toàn đứt gân một phần thì cái cộng hưởng từ nó tốt hơn, nó cho mình thấy được cái hình ảnh trực tiếp của cái gân. Cái hình cộng hưởng từ thì không có bị ăn tia, và các cái cấu trúc của mình có nhiều cái cấu trúc mình dễ nhìn hơn. L'autre grosse pathologie de l'épaule, c'est ce qu'on appelle les instabilités. Một cái vấn đề lớn của cái khớp vai nữa gọi là mất vững khớp vai. La plupart du temps, ces instabilités sont secondaires à des traumatismes. Exceptionnellement, chez les patients jeunes, ce sont des laxités souvent multidirectionnelles. Cái mất vững khớp vai này nó có thể gặp sau một cái trường hợp mà bị chấn thương. Những cái người mà trẻ thì thường là ít bị trật bị mất vững cái khớp vai. Thường có cái mất vững khớp vai hoặc là trật cái chỗ này đó là do cái dây dây chằng của khớp vai nó bị lỏng lẻo. Donc la définition d'instabilité, c'est la perte des rapports articulaires habituels. Cette perte, elle peut être permanente, ça peut être ce qu'on appelle une instabilité
instabilité statique, il y a une luxation permanente de l'articulation, ou c'est une instabilité qui est dite dynamique, c'est une instabilité qui survient par épisode de subluxation en fonction des mouvements, par exemple. Cái trật cái khớp vai á, thì nó có thể là trật khớp vai mà gọi là tĩnh, có nghĩa là nó trật và nó giữ cái tư thế đó luôn, lúc nào là nó cũng ở ngoài hai cái đầu xương cánh tay với lại cái ổ chảo, nó không có khớp với nhau. Nhưng mà nó cũng có những cái trường hợp mình gọi là mất vững và mất vững động, tức là có lúc trật, có lúc không, và có một số cái động tác nào đó thì nó mới trật, nghĩa là trong trường hợp này mình gọi là bán trật thì đúng hơn, mà gọi là nó tái hồi. Alors il y a différentes structures de maintien de l'articulation gléno-humérale avec des ligaments. En fait, nous, ce qui nous intéresse le plus, c'est cette petite chose, c'est le labrum avec différentes lésions. Vous voyez que le labrum peut être désinséré ici ou rompu avec ce qu'on appelle une chambre de décollement à cet endroit-là. Thì có nhiều cái cấu trúc để giữ cho cái đầu xương cánh tay nó khớp với cái ổ chảo. Đó, thì trong cái trường hợp này á, thì các bạn lưu ý có một cái mảnh nhỏ này đây. Đó, cái mảnh nhỏ này mình gọi là cái sụn viền. Bình thường thì cái sụn viền nó sẽ phải liên tục với cái phần ổ chảo ở đây. Còn trong trường hợp này là cái sụn viền này nó bị bong ra, nó đứt ra khỏi nó tách rời khỏi cái ổ chảo. Il peut y avoir d'autres lésions où le labrum peut être carrément refoulé en dedans de la glaire. Có những cái trường hợp á, thì cái mảnh sụn viền này nó bị bong ra và nó bị cuốn vào ở phía bên trong của cái bờ trong của cái ổ chảo này. Alors, dans ces instabilités de l'épaule, il y a souvent donc des fractures qui sont réalisées. Donc, il y a souvent une fracture à la partie postérieure et supérieure de la tête de l'humérus, qu'on appelle les fractures de Mangel ou fractures de Lee-Sachs. Trong cái trường hợp mà tổn thương cái sụn viền, trong trường hợp mà trật ra phía trước như vậy á, thì nó thường kèm theo cái gãy của cái xương, thì nó có một cái gãy cái sụn viền mà kèm theo cái gãy xương ở phía sau trên của cái đầu trên xương cánh tay, thì nó có cái tên riêng là gãy Mangel hoặc là gãy Lee-Sachs. On va rechercher aussi des fractures ou des petits décollements du périoste au niveau de la cavité glénolithienne. Nhưng mà cũng có những cái trường hợp á, là cái gãy của cái sụn viền đó nó chỉ một chút xíu thôi, nó chỉ làm mòn, nó chỉ làm bong một chút xíu thôi. On va analyser le signal du labrum. Tiếp theo nữa thì mình cũng sẽ xem cái tín hiệu của cái sụn viền. Et enfin, on va rechercher des émoussements, des abrasions ou carrément des insertions, des disparitions du labrum. Mình cũng sẽ xem để coi là cái bờ của cái sụn viền đó nó có đều hay không, cái kích thước nó còn đủ hay không, hay là thậm chí là có những cái trường hợp là nó bong ra khỏi luôn, không thấy nó ở cái vị trí bình thường. Ces lésions, on les recherchera préférentiellement à la partie antérieure et inférieure de la cavité glénolithienne. Thường thì cái tổn thương mà của cái sụn viền đó thì nó ở cái phần phía trước dưới. Dessus, voilà. Par exemple, les lésions ici labrales, où on a ici un labrum qui a complètement disparu. Vous voyez qu'on a perdu la petite image triangulaire qu'on avait précédemment. Et ici, on a un hypersignal osseux de la cavité glénolithienne. Đây là cái hình axial của mình ha. Thì cái sụn viền là thường nó là một cái miếng tam giác nhỏ ở đây. Thì giờ trường hợp này mình mất luôn cái miếng sụn viền rồi, tức là nó gãy, nó bong ra rồi. Và ở đây nó có tăng tín hiệu ở cái ổ chảo, nghĩa là tổn thương của cái phần tủy xương của ổ chảo. Cette lésion-là, elle est liée au fait que la tête de l'humérus est sortie de la cavité glénoïdienne et elle est venue taper ici contre la cavité glénoïdienne. Lý do đó là tại vì cái đầu xương cánh tay này nó bị trật ra khỏi cái ổ chảo và nó lại di chuyển ra phía sau, nó đập vào trong cái ổ chảo này, cho nên nó làm hư cái sụn viền. Et comme la tête de l'humérus est sortie de la cavité glénoïdienne, elle vient s'impacter à cette partie antérieure, et donc la partie postérieure et supérieure de la tête de l'humérus va être elle aussi le siège d'une fracture qui est une fracture tassante, ce qu'on appelle la fracture de Lee-Sachs. Và cái đầu xương cánh tay, cái chỏm xương cánh tay nó trật ra khỏi cái ổ chảo và nó đập vào bên đây,
cho nên là cái mặt sau trên của cái xương cánh tay á, nó bị tổn thương, nó cũng bị gãy, cho nên nó tăng tín hiệu ở đây. Mình gọi trong cái tổn thương này mình gọi là gãy điêu sắt. Alors voilà d'autres fractures hein, au niveau de la tête. Vous voyez que c'est des petites déformations. Normalement, la tête, elle doit être parfaitement sphérique. Hein. On a d'autres déformations. Et ici, on a des fractures beaucoup plus importantes ici de la cavité glénoïdienne, ou ici des fractures beaucoup plus subtiles. Thì các bạn thấy là bình thường là cái chỏm xương cánh tay nó phải tròn đều, nhưng mà giờ cái này cái mặt sau của nó bị lõm vô bên trong, nó là cái gãy mặt sau trên của chỏm xương cánh tay. Đó, tương tự vậy cũng đây là một cái chỗ mà mặt sau trên của xương cánh tay nó bị gãy, nó bị lõm vào bên trong, và nó kèm theo chỗ này mình thấy gãy của cái phần mà gãy của cái phần ổ chảo và cái sụn viền. Alors quand la fracture est récente comme les cas d'avant, on a un œdème associé dans l'os. Quand la fracture est plus ancienne, l'œdème a disparu, ne persiste que la déformation. Nếu mà trường hợp mà cái gãy này mới á, thì mình sẽ có cái phù ở trong tủy xương, tăng tín hiệu trong tủy xương. Còn trong trường hợp mà cái gãy mà nó gãy cũ rồi thì cái phù tủy xương, tăng tín hiệu trong tủy xương nó biến mất, mình chỉ còn lại cái biến dạng của cái đầu, cái chỏm xương cánh tay thôi. Alors voilà d'autres fractures de Mann-Geiger. Vous voyez que ces lésions parfois elles sont extrêmement subtiles, hein, et puis on peut avoir des lésions beaucoup plus importantes ici au niveau de la tête de l'humérus. Mais normalement, hein, la tête doit être parfaitement sphérique à cet endroit-là. Những cái đây có những cái trường hợp là những cái tổn thương mà của cái chỏm xương cánh tay nó ít thôi, các bạn thấy là nó rất ít. Nhưng mà cũng có những cái trường hợp là cái tổn thương của cái chỏm xương cánh tay á, nó rộng, nó nhiều hơn. Nhưng mà nhắc lại là cái chỏm xương cánh tay là nó phải tròn đều, chứ nó không có được méo hoặc không có được biến dạng. Après les fractures, donc les lésions ici qu'on peut retrouver au niveau du labrum, et vous voyez qu'ici on a le labrum qui est bien dans l'hyposignal et qui est bien attaché à la cavité glénoïdienne. Ici le labrum antéro-inférieur est en signal hétérogène et il est détaché du périoste de la cavité glénoïdienne. On a encore ici un autre exemple de ce type de lésions qui sont dites des lésions de Bankart. Đây là cái phần mà cái ổ chảo ha, thì cái này là cái sụn viền bình thường, cái sụn viền bình thường đó, cái ranh giới nó sẽ rõ nét và nó giảm tín hiệu như thế này. Trong trường hợp này là mình có cái gãy cái sụn viền, nó bong khỏi cái màng xương này, nó cũng bị đứt ra luôn, và cái tín hiệu của nó các bạn thấy bây giờ nó tăng tín hiệu vừa chứ nó không có phải đen như bên này, nên là cái này là cái bất thường. Đó, thì một cái ví dụ khác trong cái trường hợp này, cái sụn viền bình thường đây, còn cái chỗ này là nó gãy cái sụn viền, thì cái tổn thương mà gãy như thế này người ta gọi là cái tổn thương băng cạp. Ça c'est une IRM simple, donc il n'y avait pas d'injection intra-articulaire, et ici c'est une arthro-IRM. L'intérêt de l'arthro-IRM, c'est d'entraîner une distension de l'articulation et de mieux visualiser ces lésions, évidemment. Đây là cái hình cộng hưởng từ mà mình chụp như vậy thôi, không có bơm thuốc tương phản vào trong khớp. Còn hình này là mình có tiêm thuốc tương phản vào trong khớp. Thì mục đích đó là tiêm thuốc tương phản vào trong khớp thì mình sẽ thấy là cái khớp này nó bị giãn rộng ra. Đó. Thứ hai nữa là mình dễ nhận ra cái mảnh sụn viền gãy. Alors voilà d'autres lésions du labrum, vous voyez, avec des désinsertions, des arrachements, des lésions qu'on peut retrouver quasiment systématiquement dans les instabilités antérieures, avec des anomalies osseuses au contact. Những cái trường hợp, những cái ví dụ khác về gãy cái sụn viền, nó bong ra, và những cái trường hợp là nó đứt luôn cả cái màng xương ở đây. Đó, những cái đây là ở cái mặt phẳng, đây là những mặt axial, còn đây là mặt phẳng sagittal. Thì ngoài cái gãy cái sụn viền này thì mình còn có thể thấy những cái tổn thương ở xương kèm theo, trong tủy xương kèm theo. Alors on peut aussi voir des lésions ligamentaires, mais c'est beaucoup moins intéressant pour nous puisque les chirurgiens ne vont pas réparer en fait les structures ligamentaires, mais on voit très bien ici que les ligaments ont été totalement distendus et interrompus. Thì bây giờ trên cái hình cộng hưởng từ mình cũng có thể thấy được những cái thương tổn của dây chằng, nhưng mà thật ra thì cái tổn thương của dây chằng á, thì ở cái vùng này thì phẫu thuật viên họ cũng không thể tái tạo được cái dây chằng ở trong cái vùng này, nhưng mà hình cộng hưởng từ thì mình sẽ cho thấy những cái dấu hiệu là cái phần của cái dây chằng, của cái phần ổ chảo cánh tay nó bị đứt hoàn toàn, nó bị làm cho cái chỗ này nó rộng ra, nó tụ dịch rất là nhiều. Đó, những cái phần của dây chằng nó cũng rời ra. Thì những cái tổn thương của dây chằng này nó hay gặp trong những cái gọi là mất vững khớp vai.
Alors on peut avoir des lésions qui sont parfois étendues relativement loin. Vous voyez que toute la chape ligamentaire s'est rompue, y compris ici, le ligament est là, y compris ici le muscle subscapulaire. Trong cái trường hợp này á, là nó tổn thương những cái dây chằng của ổ chảo cánh tay, nhiều khi nó rất là nhiều, rất là rộng, cái dây chằng nó bị đẩy ra bên ngoài rất nhiều ha. Đó, thì thậm chí ở đây là cái cơ dưới vai chỗ này nó cũng bị đứt luôn. Les lésions d'instabilité peuvent être associées à des lésions des tendons, et on voit ici, chez ce patient qui avait donc des épisodes de luxation, ici une vaste rupture de coiffe qui explique entre autres aussi l'instabilité des tendons participant à la stabilité des peaux. Những cái trường hợp mà mất vững khớp vai vậy á, thì ngoài những cái tổn thương của dây chằng thì mình còn có thấy được những cái tổn thương của các cái cơ chớp xoay. Ví dụ như chỗ này là cái gân trên gai mình thấy nó đứt rồi, không có còn cái gân trên gai giữa cái chậm xương cánh tay và cái mỏm cùng vai. Đó thì những cái trường hợp mà nó tổn thương rộng thì nó tổn thương cả dây chằng, tổn thương cả cái gân cơ chớp xoay. Les instabilités postérieures sont plus rares, les luxations sont plus rares, les luxations postérieures. Cela étant, il faut y penser, notamment au lieu, vous voyez que le labrum antérieur, lui, est normal. Par contre, le labrum postérieur a disparu. Il y a un hypersignal ici à la place du labrum et au niveau de la cavité clinoïdienne. Et on retrouve ici l'image en miroir au niveau de la tête de l'humérus. La tête de l'humérus est sortie en arrière de la cavité clinoïdienne. Elle est venue taper à cet endroit-là. Et ce qui explique qu'il y a un œdème osseux à cet endroit-là et une disparition complète du labrum à cet endroit. Trong cái trường hợp này á, thì nó làm mất vững khớp vai và cái chỏm xương cánh tay nó bị trật ra sau. Thì nếu mà trật ra sau á, thì nó ít gặp hơn nhiều so với trật ra trước. Thì mình nghĩ tới những cái trường hợp này khi nào ở đây á, là mình sẽ có cái sụn viền phía trước mình vẫn còn thấy được rõ, nhưng ở đây là mất cái sụn viền phía sau rồi, mình không có còn thấy cái phần mà giảm tín hiệu ở đây. Ngoài ra nữa thì quanh cái ổ chảo này mình thấy có cái tăng tín hiệu của cái dịch. Tiếp nữa đó thì nó ngược với cái hình lúc trước đó, thì ở đây là cái phần mặt trước của cái xương cánh tay nó không có còn tròn đều và nó có tăng tín hiệu trong tủy xương. Cái này giải thích làm sao nó ngược lại với cái mà trật ra phía trước, có nghĩa là cái chỏm xương cánh tay này nó trật ra phía sau ra khỏi ổ chảo và cái đầu của xương cánh tay này nó đập vào trong cái sụn viền phía sau này, cái phần mặt sau của cái ổ chảo, cho nên là nó có phù ở trong tủy xương. On va terminer sur les pathologies diverses de l'épaule. Bây giờ mình sẽ nói về những cái bệnh lý khác của cái vùng vai. Parce qu'il n'y a pas que la coiffe et l'instabilité, il y a aussi toutes ces lésions-là qu'on rencontre assez fréquemment au niveau des peaux. Tức là ngoài cái bệnh lý của chóp xoay hoặc là bệnh lý mất vững khớp vai thì ở khớp vai nó còn nhiều cái bệnh lý khác mà cũng rất là thường gặp. Alors dans les capsulites, c'est quelque chose d'important, la capsulite rétractive, puisque ça entraîne une limitation des douleurs relativement intenses de l'épaule et puis des limitations multidirectionnelles de l'articulation. Cái gọi là cái viêm bao khớp vai thì cái này nó cũng rất là thường gặp, và khi mà đó là cái khớp vai rất là đau và mọi cái hoạt động, mọi cái động tác của cái khớp vai nó đều bị hạn chế. Ce sont des pathologies qui sont hélas très fréquentes et qui sont à l'origine d'un handicap fonctionnel relativement important. Thì cái gọi là cái viêm dính bao khớp vai này là một cái bệnh lý rất là thường gặp và nó làm cho người ta coi như là hạn chế hết mọi cái động tác, là không có làm việc được, cái vai rất là đau mà không có hoạt động được. Et en IRM, en fait, ce qu'on peut voir, ce sont des anomalies de signal de ce qu'on appelle l'intervalle des rotateurs ici, qui est compris entre la tête de l'humérus à sa partie supérieure, la cavité glénoïdienne et la coracoïde en avant. Cái vị trí ở trên cái tổn thương mà trên cái cổng thủng từ là cái gì? Cái vùng này là mình thấy là cái đầu trên của cái xương cánh tay, đây là ổ chảo và đây là cái phần cái mỏm quạ. Cet intervalle contient normalement de la graisse et vous voyez qu'ici la graisse a disparu et que quand on injecte du gadolinium, on a un rehaussement de la synoviale à cet endroit. Cái vị trí này mình gọi là cái khoảng trống chất xoay. Thì bình thường là ở cái khoảng trống chất xoay này nó sẽ là mô mỡ, tức là nó sẽ màu nhưng mà trong cái trường hợp này cái bao khớp vai ở khoảng trống chất xoay này nó bị bệnh, nó dày lên và nó mất cái mỡ này,
và nếu mà mình có tiêm thuốc tương phản thì cái tổn thương và viêm cái bao khớp vai ở vị trí này nó sẽ bắt thuốc tương phản. Et on retrouve ces anomalies sur les séquences pondérées en T2. On voit ici sur le bout coronal la coracoïde, l'hypersignal dans l'intervalle dérotateur, et cet hypersignal s'associe très fréquemment à un hypersignal ici autour du récessus axillaire, et la présence de ces deux anomalies de signal sont le diagnostic de la capsule. Donc l'IRM est très intéressante pour ce type de diagnostic. Nếu mà mình chụp cái hình T2 thì cái hình này là cái hình Sagitta. Cái hình này ở phía trước, đây là cái mỏm quạ ha. Thì ở cái vị trí này thì mình thấy sẽ có dịch ở trong cái phần mà khoảng trống chết xoay đó, và mình thấy có dịch ở trong cái gọi là cái ngách nắp của bao khớp vai đó. Thì đây là những cái dấu hiệu rất là dễ cho mình nhận biết trong cái trường hợp gọi là viêm dít bao khớp vai, nó sẽ có dịch ở khoảng trống chết xoay và có dịch ở ngách nắp của bao khớp vai. On peut aussi rencontrer des synovites, notamment dans les polyarthrites rhumatoïdes, où on voit ici la synoviale qui est épaissie, qui est particulièrement irrégulière et hétérogène sur la séquence pondérée en T2. Ici, on a une séquence pondérée en T1 avant injection de gadolinium, et ici, après injection de gadolinium, on a un rehaussement relativement intense de toute la synoviale et du contenu articulaire. Đây là cái gọi là viêm màng hoặc dịch trong cái bệnh cảnh gọi là viêm đa khớp dạng thấp. Thì ở chỗ này mình sẽ thấy là cái bao hoặc dịch ở chỗ cái phần mà chỗ cái ổ chảo, mình thấy cái bờ của nó bây giờ không có còn đều nữa và cái này nó tụ dịch đó. Còn đây là cái hình T1, đây là hình T2, đây là hình T1 chưa có tiêm thuốc tương phản. Đây là hình T1 có tiêm thuốc tương phản. Thì sau khi tiêm thuốc tương phản, toàn bộ những cái cấu trúc ở cái màng hoặc dịch nó sẽ bắt dấu hiệu. On peut avoir des fractures occultes, c'est-à-dire que les patients ont eu un traumatisme, on a fait des radios, on n'a pas trouvé de fracture, les douleurs persistent, on a fait l'échographie, souvent il n'y a pas de rupture de coiffe, on confirme effectivement à l'IRM qu'il n'y a pas de rupture de coiffe. Par contre, il y a un important hématome à l'intérieur de l'os qui explique là que le patient a toujours des douleurs et une limitation fonctionnelle de son épaule. Đây là cái trường hợp mà gọi là cái gãy ẩn khó có nhận thấy, thì bệnh nhân cũng bị một cái chấn thương, nhưng mà cái chấn thương nó cũng không có quá nặng đó, nhưng mà sau đó thì cứ đau cái vai hoài, hạn chế cái hoạt động, làm siêu âm thì không thấy có dịch ở quanh cái khớp, cũng không có tổn thương của cái gân đó. Thì khi mình chụp cộng hưởng từ thì mình thấy rõ ràng là cái gân này nó không có bị tổn thương, cái gân này nó vẫn hoàn toàn bình thường. Tuy nhiên trong cái tủy xương thì mình thấy nó có máu tụ ở trong cái tủy xương đó. Thì đây là những cái gọi là gãy xương, nhưng mà mình gọi là ẩn, không có thấy rõ cái đường gãy đó. Và chính vì vậy bệnh nhân cứ đau hoài và hạn chế các cái động tác của khớp vai. On peut avoir des nécroses, donc on verra ça avec la hanche, des lésions tout à fait caractéristiques ici de l'épiphyse avec une déformation de la plaque osseuse sous-contrale. Đây nó cũng giống như nó gọi là cái hoại tử vô trùng, nó cũng hơi giống như ở chỗ cái chỏng xương đùi, nhưng mà cái này là ở chỗ cái cánh tay đó. Thì mình thấy đây cái tổn thương nó là ở đây của cái phần xương. On peut avoir des kystes paragénoïdiens, donc qui vont souvent déborder, souvent qui sont associés à des petites fissures du labrum et qui vont former des petites structures liquidiennes en hypersignal relativement intense, qui vont venir se positionner soit au niveau de l'échancrure supragénoïdienne, soit au niveau de la partie postérieure de l'échancrure. Et ces petites structures kystiques peuvent être à l'origine de ce qu'on appelle un syndrome canalaire. Elles vont comprimer le nerf suprascapulaire et être à l'origine d'une souffrance musculaire au niveau du supra et de l'infraépineux, qui pourront de ce fait présenter ce qu'on appelle des signes de dénervation avec un hypersignal sur les séquences pondérées T2. Đây là cái nang cạnh ổ chảo đó, thì mình thấy là có một cái tăng tín hiệu dịch ở gần cái ổ chảo, nó có thể là ở phía trước, nó cũng có thể là ở phía trên như thế này đó, hoặc là ví dụ như cái này là ở phía sau, thì nó có thể gây ra một cái nó gọi là cái hội chứng của cái ống dây thần kinh trên gai đó, và nó có thể làm cho cái mất phân bố thần kinh của cái cơ trên gai và cái cơ dưới gai đó. Và nếu mà khi mà
những cái tổn thương mà mất phân bố thần kinh như vậy, mất cái chi phối của thần kinh thì nó có thể tăng tín hiệu của cái cơ ở trên cái hình T2. On peut avoir des tumeurs cartilagineuses en particulier, hein, les enchondromes au niveau de la tête de l'utérus, qui sont des tumeurs assez fréquentes, qui ont pour caractéristique d'être partiellement calcifiées, donc de présenter des plages en niveau signal T1 et puis en niveau signal T2, mais qui ont souvent une matrice cartilagineuse très riche, qui est souvent en hypersignal sur les séquences pondérées en T2, sachant que avant ou après injection, on a en général assez peu de prise de contraste au niveau de cette lésion quand elle est bénigne. Trường hợp đó là bướu của sụn ở cái đầu xương cánh tay thì nó có thể là giảm tín hiệu trên T1 như thế này, và cái sụn này á nó nhiều cái protein và nó tăng tín hiệu ở trên cái hình T2. Và lưu ý rằng là đây là cái hình có tiêm thuốc tương phản, thì nếu mà cái mức độ bướu này mà nó ở giai đoạn sớm hoặc là cái mức độ lành tính của nó nhiều á, thì cái bắt thuốc có thể là nó ít. On peut avoir des maladies du type Parsonage-Turner qui sont des atteintes neurologiques idiopathiques dont on ne connaît pas forcément l'origine et qui vont être à l'origine de symptômes très importants, de douleurs très importantes, très intenses, et qui vont entraîner une dénervation musculaire avec un hypersignal sur les pondérations T2. Hein. En général, au niveau des l'épaule, c'est souvent le supra et l'infraépineux, mais ça peut être aussi le deltoïde et le petit rond. Et ces hypersignaux sont souvent hétérogènes à l'intérieur du muscle. Hein. Et puis, à terme, cette dénervation va entraîner une dégénérescence graisseuse et une amyotrophie musculaire. Bây giờ mình sẽ qua một những cái bệnh cảnh của cơ mà do tổn thương thần kinh, thì cái nguyên nhân nó có cái tên là Parsonage-Turner, thì cái nguyên nhân thì người ta cũng không biết lý do là tại sao cũng không biết, nhưng mà vì một cái lý do gì đó cái bệnh lý nó tổn thương cái dây thần kinh chi phối cho các cái cơ này, thì nó sẽ gây ra những cái trường hợp là tăng tín hiệu của cái cơ ở trên cái hình T2. Hai cái cơ thường bị nhất là cái cơ trên gai và cơ dưới gai. Tuy nhiên cái cơ delta hoặc là cơ thằng bé cũng có thể bị. Và trong cái trường hợp mà cái tổn thương cái thần kinh như vậy thì cái cơ nó không có được chi phối bởi cái thần kinh, thì từ từ nó có thể bị teo cơ hoặc là bị thoái hóa mỡ trong cơ. On peut avoir dans le même ordre d'idées ce qu'on appelle des scapulolata, qui est un syndrome canalaire avec le nerf long thoracique. C'est plus rare, ça entraîne ce qu'on appelle les wings scapula, hein, et qui va donner un hypersignal du muscle grand dentelé ici, avec là encore une amyotrophie. Vous voyez que là on a un hypersignal du muscle alors que l'autre côté est normal. Et ici on a sur cette pondération T1 un muscle qui apparaît en hypersignal du fait de la dégénérescence graisseuse comparativement à l'autre côté. Cái này mình gọi là cái vai dạng cắm, có nghĩa là cái trường hợp này nó cũng hơi giống như là cái trường hợp trước, tức là một cái hội chứng tổn thương của một cái ống thần kinh. Thì cái ống thần kinh ở đây gọi là cái dây thần kinh ngực dài, và như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái cơ răng trước, thì mình cũng sẽ thấy là tăng tín hiệu ở trong cơ trên hình T2. Đó, mình thấy tăng tín hiệu trong cơ trên hình T2 so với cái đối bên thì nó là bình thường, cơ bình thường, còn đây là tăng tín hiệu trong cơ trên hình T2. Đó, do tổn thương cái thần kinh, trong trường hợp này là tổn thương thần kinh ngực dài và ảnh hưởng đến cái cơ răng trước, và các bạn thấy là vai dạng cánh, thì nếu mà mình dịch qua tiếng Anh thì nó sẽ có cái chữ là wing scapula. Enfin, on peut avoir des osteochondromatoses primitives, avec ici de nombreux corps étrangers intra-articulaires. Ici, on a une image en pondération T2 avec des corps étrangers calcifiés, un important épanchement liquidien. Et ici, on a une séquence pondérée T1 avec injection. On voit qu'on a un rehaussement ici de la synoviale, du fait de la métaplasie synoviale à l'origine des corps étrangers. Đây là cái gọi là cái u sụn xương,
Thì trên cái hình này là hình T2 thì mình thấy là có nhiều cái ổ mà gọi là vôi hóa và tràn dịch trong cái khớp. Đây là cái hình T1 có tiêm thuốc tương phản thì những cái ổ vôi hóa trong khớp và cái bao khớp này nó bị loạn sản và nó cũng bắt thuốc. Enfin, on peut avoir ce qu'on appelle des arthropathies cérébro-myéliques, et ça, il faut y penser si on voit ce type d'image-là, où l'articulation est complètement détruite, hein, avec vraiment des images très importantes, et un patient qui, paradoxalement, a très peu de symptômes. Le patient n'a quasiment pas de douleur, mais son articulation est complètement détruite. Quand vous voyez ça, il faut systématiquement penser à aller explorer la moelle épinière au niveau cervical, à la recherche d'une cavité cérébro-myélique. Đây là một cái gọi là bệnh lý khớp do rỗng ống tủy. Thì trong trường hợp này các bạn thấy gần như là cái khớp nó bị phá hủy hoàn toàn. Nhưng mà đó là trên hình ảnh học, nhưng mà trên lâm sàng thì bệnh nhân gần như là rất là ít triệu chứng. Đó, khi mà các bạn thấy tổn thương của cái khớp trên hình ảnh mà nó phá hủy rất là nhiều như thế này thì cần phải làm một cái hình cộng hưởng từ tủy cổ để mình tìm cái rỗng ống tủy. Voilà, alors pour conclure l'IRM au niveau d'épaule, évidemment c'est un examen extrêmement complet. N'oublions pas quand même que pas d'IRM sans radiographie standard, que l'échographie est un très bon examen pour visualiser en particulier les tendons. Après, pour les bilans d'instabilité, l'arthroscanner est en concurrence avec l'IRM. Par contre, vraiment, l'IRM est certainement la technique la plus complète pour pouvoir explorer toutes les autres pathologies d'épaule. Để kết luận thì người ta thấy rằng là cái cộng hưởng từ của khớp vai là một cái kỹ thuật đánh giá cũng rất là toàn bộ, và nó là một cái kỹ thuật để cho mình có thể phân biệt được những cái nguyên nhân mà gây ra cái đau khớp vai. Và lưu ý rằng là luôn luôn là phải có cái hình X-quang quy ước của cái khớp vai. Một cái lưu ý nữa là hiện bây giờ gọi là chụp khớp vai bằng CT có tiêm thuốc tương phản hỗn khớp, nó cạnh tranh với cái cộng hưởng từ khớp vai có tiêm thuốc tương phản, và cái cộng hưởng từ thì nó sẽ cho mình thấy được rất là nhiều những cái chi tiết các cái cấu trúc giải phẫu của cái vùng vai.